vô game kìa. Come with me. Rồi, chỉnh dầm ngố rồi. Nó không có sự khác biệt lắm. I came back for the others who could not. Thấy Guba Yushi đánh là nghe vậy nè. Tôi chơi tôi để A gì không à, sao có bạn tắt cùng chọn à. Thấy không? Rồi đội cái nón lên nè. Đội nón là cần con 5 đúng không? Nói những cái skin này. Thằng Đây bảo. Fight to flight. Now. Ủa tại sao thằng này đi mid? Anh nhìn cái skin này hắn. Đẹp mà. Nhìn gần nè. Bảo. Cái gì vậy? Cái gì vậy? Xuống đây hả? Xuống đây hả? Are you sure? Này nó nguy hiểm vô. It's a good day for Tránh mọi người đi gì? Nói là đây là phải chỉnh cái KPI cho cao hơn xíu. Để Mọi người rất tin tưởng vào gì? vô đây luôn. Không bảo rồi, tôi không tới được đâu, ở giữa thôi. Get up. Stand firm. Strike hard. Đi vô đây cũng được. Để coi lại nó, coi tại sao nó ở trên bàn coi. Wow, tên bạn Rina là bàn 3 nữa. Ôi trời. Không, sau đó là do em đọc đọc mà em đọc không kịp cũng chết đó. Hơi than nó không chết. Nếu không nó cũng đi với nòng súng em rồi. Ừ. Má em. Chó mà. This skin lives on me and hunts with me. Mẹ, ôm em thật chiếu lầu vô bấm trục nó ngỡ ngàng. Với đem việc xuất luôn ha. Hay rồi, không sao. Bỏ lính, bỏ vài con lính không? Đi. Uống máu vô đi, họ đánh được á. Thôi in là đánh được luôn á. Tao 175 điểm này Phương ơi. Oh wow. Lên gì trước? Lên Này đúng không? về không. Ok. Map này ai biết kêu ba hơi. Hơi lẩu lính thiếu nhưng mà không sao. Phương có bay bơi thì chơi Phương. Phương hãy chơi bay bơi đi Phương. Để có rút máu quấn ra nữa. Mà chỉ thấy đồ hậu. Hold out the level. Attack them. Thằng sẽ bọn cái gì á? Ông đi vòng qua đây. Lính này nãy rồi. Đi vòng ra chơi luôn nè. Ok. Không sao. Che nè, đơn giản đó. Không sao. Qua 4 thằng Ủa, combo vô phải đó là hát luôn á. I need help, bro. We can kill them á. This suit hunts in the manner I choose. Rồi nó mất kill.
tin tưởng quá mức. ngu thiệt chứ. 20 giây cái đánh nha. Ok ok ok. Rồi đánh luôn được thắng. Combo gần nhất. Từ từ á. Đá mà một game. Cao quá. This skill is fashioned for survival and home. Đau quá. Rồi sao rùi không vậy? Đấy nè, từ từ. Không Đấy người ta gọi là chết. gì? Ấy cả ban đạn không giết ta. Ôi ôi. Không anh quỳ. Tao biết câu này giờ để nói cho ai rồi, nó có câu hợp lý không? Dòng đời bất biến sao cái gì? Đời bạn biết người ta bất biến này. An ally has been slain. Thằng kia đi mid tầm con kia thấy ló rồi. I was spared from Ủa Phương ơi, ai là boss hay là đang qua mà... Không có kia mới vô. Cái phạm. Cái này kiểu mình phải đẩy trước á. Tôi có tốc hành không? Thôi tao nghĩ là tao sẽ thuộc dạng là canh survive để gì? Đẩy. Tao canh tới chết luôn, tao quyết định là tao không có gì hết. Đánh luôn. Thắng. Ok. Bảo. I return stronger than Nó phải dứt khoát vào đó. Góc. Nè, nó đứng. Từ từ ha, tôi qua đây tôi qua. I will not. Đâu qua đây, ai hấp được ớt. Một mét, lên nó ôm miết. Vậy nè, miết có. Con thì tôi đúp cái ông mà dính ông combo luôn rồi. Ủa Phương làm gì á Phương? Đến 16 rồi. Mày 6 rồi. có thể bắn được Stay mà. alert. Stay aggressive. Killing spree. Đi về bắn đi. Đá còn luôn, ta giao kìa. Quay này lên 6 rồi. Avoid all my don't die. Ủa, Quy không tới hả? Yếu, ai đưa yếu, ai bỏ yếu. Nó tụt lại luôn rồi. Get up. Stand firm. Mẹ Quy không tới hả? Quy rồi á. Nó bị chia đam ra. Đây nè, có mày. Đó tôi tưởng bắn thường cái là chết nó rồi chứ mà không chết. Không biết được sao nữa.
ngu ghê đi gần xong bỏ cái boss luôn rồi. Nhiều thế. Nhiều thế. Bây giờ anh em muốn sao thì cứ lên. Có bờ đi. Ok. Một xa. Bây giờ Hai sai luôn, hai trong sai luôn. Con ấy thì mình bỏ ra chút Cuối mềm 30 máu. lấy nửa cây nữa. What? Tôi lấy nửa cây ở đây đó, lát đánh luôn nha. Hay. Sao được? I came for the hunt. Ôi mẹ nhanh thế. Không. đây với thằng kia đây có mắt rồi. Nếu tao đặt ở đây thì tao phải đứng gần. Đánh được đó nha. Có rồi chưa? Có rồi, có tốc hành rồi. Nhưng mà từ 8 giây nữa. Thằng AD trước đi. Dụ chiêu của thằng Brand trước. Có combo thẳng cái luôn á. Cứ đánh thẳng đi hắn, đâu có đừng có sợ. Ok vào được, ra. Nè, TT nè. This is hard. It's so big. Cái đẹp mẹ vậy. Để câu đi. Cho một cây hoặc là tôi. Đúng rồi. Rồi ơi. Có gà. Có rồi. Má cái cô bị bắn tới 12 phát luôn á. Khó chơi quá. Has been slain. Tag. Turret plate will fall soon. This place is beautiful. I'm going to save it. Ai đó thì về đua nhất là Cố gắng lắm mà. Chi giờ mang cái khai. Không rờ. The hunting ground has changed, but the hunt is the same. Lên này rồi xong lên gì nữa hả? Lên Namori luôn hả? Có xuống không? Ok, đi về. Lại đấy hai cái to à. Không, trên đây. Má thằng chó dây nó bắn hụt tôi mém chết luôn. Người đi chết rồi ta. Có bom à? Nhầm. Chết ta đều.
Quá nhây vậy. Chưa có kháng phép. Kìa đánh giờ có đỏ. Tôi không được. Nó kìa. Vụ kèo. Mày gì hả mày? Gì mà bảo liếm được chứ. Bảo đánh rồi được. Rồi cút luôn. Về đi. Đúng má combo chết luôn, Javan lỗ. Javan lỗ rồi. Tôi dây. Javan tàu cửa. Không sao. Chở ra Bảo ơi. Có chuyện phải chở ra không? Lì. Chưa? Cái lì chưa? Thôi chịu rồi. Lên dài luôn hay là lên cái này cái BF? Lên vậy tóc đánh trước đi. BF trước đi, BF để có Q2. Đúng rồi quên. Xong lên về. Người ta vô ghi xong người ta tính. Phải có đau tím á, game này nó bắn được. 50 chết 50 điểm. AD nó thì cũng không khá hẩm gì đâu, nó lên xanh hơn. Một cái chích gì mà tiến hóa không cần chờ gì á. Bấm cho chiêu rồi bấm chữ B như vậy á. Tôi làm không được ta. Tôi đang nuôi dây nè. Giúp nó kìa, tôi sao tôi đây nè. Stand firm. Lên. Chết luôn hả? Tôi chết rồi. Cái con ngầu vậy. Nó hai đầu. Ôi Nó đi combo một phát chết luôn. cái thuốc, đợi cái thuốc cái. Ally has been slain. Nào đây? Chơi game không có mid hả? Có đây nè. The void will not be free. But I must act. The others will not be as lucky. Có kẻ áp lực rồi. Ôi điên mẹ nó cho 3 đường dính rồi đấy. Cùi ốp. Gần nãy nó ngu còn dấp thằng mid nữa rồi. I came back to the others who could not. Đi farm thôi. Nó đeo luôn rồi. Ôi chạy rồi anh em ơi. This here lives on me. Có giàu như vậy thì để cái người xài đồ than chẩm như vậy. Cái giáp tao còn nguyên. Như tao mua một tiền tao rồi. Chịu rồi, bỏ trụ thôi. An ally has been slain. Nãy giờ tao đầu tư bằng tiền tao luôn rồi. This is binary. Kill. Ok đẹp. Má nó thở một công nữa xíu rồi, nó bắt chín được tài rồi. Má Bảo ơi. Ôi da. Đánh này đeo mới được. An ally has been slain. Ôi ơi. Ngừng livestream thôi. Này. Đi mid lại rồi. Kèo khó chơi quá à. Kèo nãy vô gần nó xuống giúp một cái một là xong luôn. Nó dừng giúp một pha thôi. Nãy giờ có mắt đâu. Thằng BG nó có cái mắt nào đâu. Mấy đó toàn lâu đứng đằng trước không à. Ui rồi.
Nó bị cái gì đó ta, sao mấy thằng kim cương 1 mà nó ngu quá ha. Rồi nó quanh cham mà nó ngu ác luôn á trời. Kìa. Mà như là bán ạc hay sao á, không biết nữa. Nhìn nè. Ồ. Dốt nát. Ồ. Anh gây Hà Nam Center. Vô. Lại lên phụ. Đánh chưa? Chưa. mình những cái góc dịch nó thể hiện được cái ý đồ này thì gọi là mình cần tất cả các đội ở VCS thì Ủa có biểu diễn gì không? Chưa biểu diễn luôn à? Biểu diễn Thông điệp rất nhân văn của nó. Chúng ta có nguồn nước sạch của mình, có dòng nước rồi, bây giờ chúng ta phải có thêm là cuộc bình chọn để giúp cho Riot. An instrumental part of this T1 roster for the past few years. And the sentiment. Mới phân tích xong mà. nếu vậy là chỗ 4 giờ mới đánh hả? 3 rưỡi 4 giờ. Position. Woo! Lee Kubayushi in Panther News. And also, like his T1 teammates, Kubayushi has been very outspoken about how much the DRX defeat really humbled them and has fueled their desire Bêu mấy to ta? win. Bêu 5 à? I stress that people should go watch the T1 documentary on Kumayushi. It's really, really good. It's like 2 hours long, but I highly recommend it. A lot of these facts came from there. And then, yeah, I just can't stress enough, like you talked about the Varus, 2v2s are so important. Bêu and 3. Kuda has been such an Bêu 3 là instrumental 3-0. part of this T1 roster for the past Bêu 3 2-0. Bêu 5 là 3-0. Bêu 7 là 4-0. Ủa là Bêu 3 là 2-0 à? Đúng 3 trận. Bêu 5 4-5 trận. Tưởng Bêu 3 là đánh chừng nào thằng nào 3 trước rồi đó. Nói chuyện quá. Coi bị liệu mẹ. And they won't either, I don't think. But I'm glad you mentioned it about the bot lane in general. We need to talk about support, about the support picks in general, how they've evolved over this tournament, and what we expect. All right, I prepared something awesome. So let's talk about the evolution of the support meta and how much Keria has been at the forefront of it, because this has been so cool to watch across the entire tournament. Keria being the first player to bring out the Renata against Team Liquid. Sorry, Kobe, there are going to be some LCS. Quay vui bà giờ đánh nhạc phải. Tôi vui với mà BLC hả? 5 game đội xanh 5-0 luôn. Là đội xanh win 5 trận á. Ủa 5-0 là BL mấy? Ý là cái đội xanh á, đánh bên xanh á win 5 game, hiểu không? Ở trong khi thằng Weibo bốc thăm á được đội xanh, xe tu hồ win luôn. Hoan cũ rồi. Thằng Vui Da Đen trên TikTok nói nhiều quá tôi block mẹ. Đấy hả? Trên TikTok nói nhiều quá. Đã đến gì đúng không? Đó, tôi cũng thấy nó nhiều ấy. Mà hết đấu đúng không? Bây giờ này tôi khó ở mấy thằng block à. Ơi, đây rồi. Trời ơi, bà tướng. Thôi nói chung giờ hết so sánh rồi, không có so sánh nữa. Hồi trước là so sánh được chứ giờ ra thì thấy rõ ràng luôn rồi. Nó kỹ năng thì Faker so sánh được đó, nhưng mà nói chung gãy cái tâm lý là coi như thua toàn bộ rồi. Ví dụ chừng nào mà nó vô địch được một lần á là bắt đầu mới được đem ra so sánh lại, chứ bây giờ không có so sánh được với Faker. Mặc dù là idol của tôi nhưng mà nó là siêu thật. Rồi. Coi Văn Tùng đi.
Ôi trời ơi, mà lá. Nó dính đầu vậy. Đặt đi. Ủa đi, mày đặt chưa? Grounded. Đặt đi. Bố ai giữ vậy? Dịch mẹ tao cầm á. Để mày nói làm. Thôi, mày nói nữa. Mẹ sao có con ruồi ở đây vậy? Nó nãy đèn bắn rồi. Top nó đổi kèo này luôn á, nó đổi lên liền luôn. Darius đúng không? Thì Darius. Con này Darius nó gõ được. Con luôn sạch giờ ao tớp ao mít thì đi tớp thì mít thì lại Tôi không thấy nó đâu xuất hiện luôn á. Nó cặp với con Nami cũng biết xìu luôn. giờ biết cầm gì mạnh không? Con Milo á. Con Milo. Nami hẳn cầm vô tôi thấy rồi, không mấy này full lane rồi. Full gặp vừa búp tốt tay dài á, nó mới buồn. Ven thì này Nó là xấu không? phải có một vai mà. Tôi lấy con này để tôi áp lực nó bích cái con rời xấu. Ở đây có đồ phở bò và bim bánh mì gói gì đó, kiểu mà. Rồi Quay đầu không vậy? đi cái cặp bên đây đi. Nhà Nam mới gặp không? Vâng. Nam kêu tối qua Mảnh chơi, định kêu đi uống nước mà Nam kêu mua qua Mảnh ăn uống. Là sao? Dạ rủ Nam tối ra uống nước. Ra đâu? Ra Rồi vòng vòng nè. Nam kêu qua Mảnh mua đồ ăn qua Mảnh ăn. Mua đồ ăn qua bên đâu? Qua nhà Nam ăn hả? Con mẹ nó. Dạ. À, không, gần sao ta? Chạy đây cỡ 4 phút tới, 4-5 phút vậy. Mà nó làm biến quá. Gần có. Nè. Đang gần. Sao này. Bảo 30 seconds until minions spawn. After 15 years in the dark, Sao có đánh luôn. they had it covered. Má. Ok, đẹp dạ. Ally has been slain.
Nó lên chiều đó mà nó gồng nó lỗ thiệt chứ. A man who seeks control is a man who needs to die. Chưa vào được. Đây nè nè. Đâu có. Beautiful the world is now. A mage shall inherit the earth. Pha phun lắm luôn. Chờ bay đây, chờ bay đi. Vội. Trời đất ơi, mắc cái gì vậy? À, tuột à. Gần đây. Đây luôn. Rồi chết nè, chết rồi. Rồi mini game. Ủa. Quá luôn. Ôi, điệt mẹ. Ôi, người mẹ cái tay đấy nó bắn có 7-8 bao nữa đó. Chains build revolution. Mẹ luôn cái tay đó. Cái chủ súng nó bắn có 7-8 đam mà nó luôn. An enemy has been slain. An ally has been slain. Double kill. À trên boss rồi Bảo ơi. 2 căn qua với này luôn rồi. Chú đại hạ. Bà sáu chém. Án quà xe bạn này. Nó tôi đi với con kia đâu có nhiều đâu. I'm a man without a country. Perhaps I'll take it. Có gần đây luôn. Hồi nãy tao còn không thèm mua súng cơ. What can they do to me that they have not done? The mage seeker tried to Shut down. took prison for me to find liberation. Only sheep need a leader. Của mẹ. Ally has been slain.
they bring, I'll match it. Ủa? Ai trình boss hả? Ai trình boss rồi? They work their fingers to the bone, serving a king they'll never bow. I must show them there is more to life. A shepherd with no flock is just an idiot with a stick. Má cái tóc tôi nhìn thấy ghê quá hả? Swine and shit. All they are. Conflict brings truth. Ủa tên bạn có nào nó hồi máu đâu mà sao tôi bắn tới 155 nó mới chết rồi, một viên vào đầu cơ. I will show them a world without Trời ơi là trời, cứu tôi ơi. Cái gì đây? Chưa phải sự tư bình tĩnh. Biết nữa kìa, biết nữa kìa. Ôi, ôi. I will be the monster they fear. Call for the cause. Rồi, kiểm tra một số là con đó nó bắn được nhiêu cái đây. Ủa nó bắn đéo dính như nào luôn đó. No more kings, no more queens, no more mage seekers. In all Cứu đây hả? Cứu, cứu, cứu. Bắn cờ lên kìa bảo. Nhiều, nhiều. Nó đá vào rồi. Vào rồi, vào rồi, vào rồi. Cứu đây hả? Go, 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 go. good, evil, what does anyone? Nè mày. Má định mồm đây, định kêu là mồm ai. Mồm đang chuẩn bị kêu ai, cái điện rẻ tí. Tôi chịu rồi. Tôi đi chỗ khác đây, tôi không ở mid đâu. Tôi không sắp lấy trụ rồi, tôi lên top. Tôi thiếu boss rồi. Tao nhận ra không? Bắn mở thì chợ bắn đâu thôi ngại.
Giết thằng này luôn. Rồi, nó tay le ở đâu không biết. Già đào quá anh trai. Chia đi. Double kill. Tôi chết rồi. Tôi đã hy sinh. Rồi, mẹ lát nữa nó cho 4 đến 5 thật là tớm chuyện á. Rồi một tí thôi. Phương ơi, đồ tí thôi Phương ơi, chạy. Con chó này nó ra nó thả cái con sư giả đầu tiên của mẹ. Even death cannot shame Tôi me. cấm cho con có mắt le bảo. Ok. Đúng rồi đó. Chỗ không chết. Ôi anh ơi, mẹ sao mất khỏi anh ơi. Brother against brother. Ồ, Father dạ against sai rồi tụi ơi. Có tôi. Rồi, ngu rồi. Dạ. Hên quá. Thôi trời. Giết này luôn. Đang đặt. Ê. Trong hai rồi. Dạ. Từ giữ lính nha. Hai ngoài me luôn. 29 hai bò. Trong tay. Hay quá anh ơi. Vẫn sống tốt. no more mage seekers. It all ends now. Đồ má tao nói tụi bác cho nên đánh rồi. No more slums. Này No rất ngu more lắm. dungeons. Nó là thứ gì đó, không phải con người. Người ta gọi là sờ kill. Làm xuống đi. Thôi, bên này tao lo được cái bên. Trời ơi này. Vấn đề ý sâu rồi đó. Chết ý sâu. Cậu e không? Tôi lên nè. Chạy chữ e nha. Rồi, lại để hai con cờ lớn nè. Chỉ giả bảo ơi. Kìa chỉ giả bảo 3 thằng rồi. Từ. Nào, từ bình tĩnh. Shut down. Ở đây không beo á, không gọn, không lát, không có thành. Có tay le. Just sowing the seeds of revenge. Cái gạo của Ila phế điên. Shut down. Đây, tao làm biết. Vô. Con nói tao nghe tiếng là được Phương ơi.
có tay lẹn ở đây. Ôi rồi. The ground running. Ôi rồi, biết đâu lắm rồi đã ơi. Nó để vào cho rồi. I was born in pain. The Martia made me a criminal. Thôi, sửa. Ôi. I used to be locked up. Ủa lắm thế. Trời là trời, nó lấy một cái e thôi nó quýnh tôi chết mẹ. Sao? Ở này ổn. Dây của ta nồ. Còn sai quả còn chặt nước. Đó chặt mà nó bắn ở đây. Rồi nhìn có cái ai làm món rồi. Có cái ai làm món rồi. Nhìn nét thôi. My weapon. Hùng David nó chơi nó kiểu phong ấn sức mạnh của tôi luôn á. Để tôi đi với thằng quỷ Eloy tao chơi lại. Tụ mới chưa có chặn đâu vào. Tôi nghĩ là Ê, cái đeo. They work their fingers together. tụi mày chắc hơi David bên tao quá. They'll never Mẹ tao để show there is more to life. Lấy cái đầu. nó không biết đâu. For the cause. Every demand. Bữa ăn ngọc cũng được, mấy cái bát. Ủa sao điện mẹ có cái nổ này vậy? Sao kỳ vậy trời. Vậy mà nó còn nó giết được tôi, nó hay thiệt luôn á. Hai cái sát thương còn đánh anh báo. Hai cái sát thương còn đánh rồi. Ôi no, tao còn nữa nè. Ủa, đâu không được rồi. Nó quả em ăn Leona nó chỉ eo qua cái ăn Bagon rồi khóc luôn. Tốt hả? The bluer the blood. From the rubble, true order will be born. Ôi phải cứng nữa hả? Tao tưởng
tôi xuống nè. After 15 years in the past, I was Tôi có tên này. no traitor. I am the true Demacia. Thôi. Đây rất hình như nó bị cấm chat thì sao á. We will rip the power from their Ôi, tụi bay trong không khí không phải không? Gì? Ông thấy tụi bay trong không khí không? Mới tôi lo nó chỗ quá. Ồ vậy hả? Rồi bên đây nó quy đi mà thành hình xong tôi bắt cái e dính nó. Không có người nhưng mà tôi bay theo được. Nó khích lên một viên. Đang biểu diễn hả? Cường Bảy Núi kể chuyện Cường Bảy Núi bị mũi chích chưa? Vô nghe. Không biết cô nhóm máu của Cường Bảy Núi là nhóm máu gì không? Nói gì? Bình thường nhóm máu người ta là con mũi chích vô là sẽ bị sưng đúng không? Hút máu. Con mũi cô mà cắn Cường Bảy Núi á mà nó ghim như cái kim vô mạch máu của Cường Bảy Núi là bị hút vô luôn. Thấy không? Như là điêu anh ngồi anh sủa. Để bảo tôi đi lên cho bảo. Đi đi. Thằng Nam kia mua đồ qua nhà nó hả? Bắt cứ mua đồ qua nhà nó à? Kia nó mua đồ qua nhà nó thì mình qua. Nhắn đây, nhắn vô đây. Không có cho bay không? Không có trong Apex. Ông đâu chơi mấy game này? Đâu chơi đâu. Game ghét. Ừ, game ghét. Mặc dù hồi đó có đánh Liên Quân mấy chiên nha, nhưng mà nghỉ rồi giờ mới chữa lại game ghét. Liên Quân á? Liên Quân gì? Liên Quân á. Cái này là Apex với Overwatch mà. Ông ý với tôi á. Đó có đánh mấy chiên Đó, Liên Quân. tôi cũng có đánh mà tôi đánh con từng xong tôi xóa rồi tôi vô Xong chữa ốp game. xong ốp được 2 năm rồi giờ mới chữa game ghét. Má nó ghép ác. Không được chuyển sáng lại cái mặt. Chết mày. Chỉnh cái mặt ác thì chứ. Ok đó, nhưng mà không chuyển sáng cái mặt. Tối tối lại ha.
áo khoác nó một đống hiệu luôn. Logo này quá trời. Cái thằng tiền với lại thằng mệt á, Nào. thằng mệt á, Mercedes á. Du lịch chắc là Mercedes tặng cho mỗi thằng chiếc quá. Là chứ tặng phát cơ rồi á. Red Bull đầu tư đủ hướng giỏi ra. Secret Club ghế à. Cái đó là tài trợ cho Geos. Cái của Geos. Gửi cho bên Optimus Cường Bảy Núi một cái nữa. Secret Club game thủ thôi, tụi nó ngồi ghế này không à. Ngon mà. Anh Điêu diễn rồi nè. Ifland là gì đó? New Jean hả? Rồi vô coi coi. Welcome to the big show. On the ladder, here's your name in the rafters. Breathe. Hay mà. No in silence. That girl walk up and show silence. And you sing my praises like la la. Screaming my name out la la la. This is what we live for. Now, once you pray God, once you pray God, they're gonna crumble one by one. Then we go right to the sunlight. Đưa thằng này vô nhìn lỏ vậy. Đưa thằng này vô chi vậy? Con leo nào phải không? Cầm cái khiên. Cái khiên của leo nào. Là sai à? Gì? Là sai. Xin dệt. Green vậy. Sao tự nhiên đưa này vô chi ta? Nó nhìn Once you play God, once you play God, they're gonna crumble one by one. Then we gonna run right to the sunlight. It's the day my kingdom come everywhere. Đốt thì không vô. Tối. Grounded. Nó không phải kiểu gọi là hai phần, nó là dạng bình thường thôi à, nó là storytelling á. Còn nếu phải storytelling nữa, nó là nhạc chung á. Không được mấy như mấy bài năm trước. Mấy bài năm trước nó theo kiểu kia, nó hợp. Phải trên. Đây thì bọn đâu? Đây mày. Không vậy. Nó mới sớm báo được. 코리아 그리고 전 세계 팬 여러분 이제 결승 달릴 준비 하셔야죠. Ông này hát có chơi hát luôn tạm. Nội MC hơi bị nổi bên hàng luôn. 그리고 전 세계 팬 여러분 Ủa? Tao tay rồi Hát lại. Are you ready for the final? One more time. Are you ready? Yes. Đọc xong kỳ này không biết sao có đánh lại không ta, chắc không ha. Xuống rồi ha. Biến rồi. Đủ rồi. What the fuck? Thằng Ngân kìa, thằng Ngân kìa, có gần rồi. 상파울로에서 LA, 베를린에서 Ai bờ luôn.
전 세계 kêu à? 22개 팀들이 ít kêu 멋진 Bên kia có một đề, bên này không có. rễ thân làm game nhanh nhanh ra coi nhanh con mẹ mày lên. T1 Đứng ở đầu đứng trên mình có bục ra đẩy cái bục ra. 이 두 팀들은 자신의 가치를 증명했고 Kỳ này tổ chức không có hay bằng cái kỳ 월드 챔피언의 자리는 cái 단 kỳ 하나. 오늘 그 자리를 가리는 cái kỳ 대결을 mà có con 시작합니다. rồng 선수를 cái kỳ con 소개합니다. rồng á tổ chức ở 큰 ngoài 박수로 trời á. 맞아주시기 바랍니다. nhạc nó 먼저 Nhạc hay nhưng mà like dở. Cái này Phải là ship. nhạc Stream đi. về stream cái gì Cái gì? Chung có thế giới chứ gì nữa? trước Ôi cực. T1의 아시안 게임 금메달리스트 더샤이 제우스 3-0. 3-0. kỳ này thì nhạc bình thường nhưng mà like hay. Cái bài gì mà À. welcome gì ta, welcome to Rise. bài Rise á. Rise cái bài của Ambition á. 웨이브 정글로 날카로운 갱킹의 대가 Bài đó clip like đúng lõ luôn. 월즈 폼 정말 미쳤다. 자 바로 Ông ca sĩ Trong MV nó làm cao quá mà ra ngoài hàng nào thấy cho nổi. không phải đâu, cái bài đó bài đó bình thường à, mà cái thằng ca sĩ nó dở, nó bị bệnh hay là nó bị gì ai biết đâu. Người ta Nó say vậy. người ta Nào là nó say. người ta là welcome, nó ra nó hét welcome anh coi chưa, ông nói right live nè, ông nghe thử đi, bấm ông nghe thử đi, Trời ơi. nghe lõ đúng lõ luôn. À đang say. Cái thấy là chữ quéo luôn, cái thấy là chữ quéo luôn, ông nghe đi. Thằng này đang say. Ông đầu luôn, mới vô là thấy dở rồi. Bây giờ nó đang say. Rồi, giờ dẫn lại chính đi, giờ dẫn lại chính đi. Hại luôn ha. Thì đúng rồi, nó hại nó khác một xíu, không nói này nó khác, còn trời vừa giật luôn, nó thảm hại luôn, bởi thiệt má, người ta chửi nó luôn. Nhưng mà có thằng rapper nó cũng cái khúc hay nhất là mấy khúc máy hát à. Cái kỳ vậy? Ấy, hình như Rise là thằng này hát luôn không ta? Không máy gì nữa, cái gì đó? Ok. Tôi lo được. Tiếp tục stream kìa. Thằng Nguyễn ăn ao rồi. Thằng nào đây là thằng Ultimate, tôi đi AD. Tôi sẽ trao đổi thân phận một xíu. Nhưng mà sao thằng ao không vô á? Thằng nào hả? Nam Play kêu vô Discord kìa. Không nhớ mà cậu Discord à. Phải xích. Rồi vậy như lời chính đi ông. Anh đang mất tướng kìa, anh mít kìa. Sao cho tôi coi Riley vậy? Tôi đi coi chung kết thế giới mà. Dạ. Có thằng mà. Để bóng gì dưới ETA kìa. Kìa nó ngay đó. Đây. Vậy tôi đi coi chung kết thế giới mà sao không cho tôi coi Riley vậy? Nghe ôn lại kỷ niệm thiếu thằng quéo cơ. Cổ họng ông này đúng khỏe luôn. Gì? Môn này sao? Gì? Môn này của ông sao mà khỏe? Cái cổ họng của ông này đúng khỏe luôn. À, Ông là hát thiệt chứ. Giọng hay. mai vậy không đi hét. Ơi Taylor rồi, chưa đánh rồi, what the fuck? Từ từ.
Lát là Vậy nè, ông chắc con đem nè, vô chung kết thế giới sao ông qua ông coi tôi đánh luôn. Má xích. Tôi ví dụ mà đen cái tôi chuyển stream với cái ông nhìn không khác gì Faker đánh luôn. Thôi. Ảo giác á, ảo giác mau á. Ông có thể dùng điện thoại mà. Gọi số áp là Thằng Nam Phan kêu 4 giờ về chơi hả? 이무기 Ừ. có 32 giờ bảo. Nó xài không hết luôn. 오랜 수련 후 여유주를 얻어야만 비로소 승천을 하죠. 어떻게 보면 선수들의 여정을 말하는 것 같습니다. Điện thoại 512 là mát rồi đúng không? Một tơi. Có một tơi nữa. Vãi. 좋아했어서 되게 많은 게임들을 했었는데 리그 오브 레전드가 이제 한국에 출시된다는 소식을 듣고 그때부터 시작했던 것 같습니다. 어렸을 때 사촌 형이 리그 오브 레전드 Gì vậy? Nam kêu mua đồ ăn qua nhà nó. Tối qua nhà nó hả? Nó ngồi mát ăn bát vàng. 선수로 처음 데뷔를 하게 되었을 때 Vãi xít. 설렜고 Sao mà tối qua nhà nó vậy? Ai biết đâu, tôi không biết tôi qua. Cái gì hot đó, chắc cái gì hot lắm á mới kêu qua. Kêu qua nhà chơi. À, mẹ gạch lắm. Lên gửi đâu ta? LG 갔는데 Chửi đi. Con chửi đi. 제가 좋아하는 선수였어요. Má con ruồi này nha, mẹ mày. Ủa dẫn đi AD nè, what the fuck? Rồi, 동원이 본수 X지 본수는 조금 시아베오의 존재를 Your worst decisions will haunt you. 저는 오히려 경기가 끝났을 때 헤드셋을 벗은 순간부터는 cái này có nửa tiếng nữa mới đánh rồi. Chuẩn bị rồi. 좋은 기회도 놓친 Liền chết tót á, đây chết tót á. Nói chiếu đồ rồi xong ban bích cái kiểu nó lâu lắm. Vãi xít. Ban vít là quýnh rồi đó. Ban bích lo làm gì, mình làm gì đủ trình độ mình nhìn cái đó. 每一场比赛失利后的感受， Mình chỉ biết 自己 mình thắng người ta thắng rồi xong mình mới biết được là team nào ban bích hay hơn đúng không? Nói gì chịu rồi, nói gì chịu rồi. Ma. Từ ơi thua á. Ông coi. Tôi biết tướng nha. Gì Nam Phan đòi qua nhà nó ăn ta? Qua ăn ta. Giết đâu giết ra đâu. Đây rồi. Rules are made to be broken. Like buildings. Or people. T1대 웨이브 年终将至，是时候捧起全球总决赛奖杯了。 첫 번째 우승은 승리가 어떤 의미인지 제대로 이해하고 성숙하지 못했던 것 같습니다. 두 번째 우승은 한 번도 놓치지 않고 즐기겠습니다. 세 번째 우승은 저 자신을 위한 거였습니다. 네 번째 우승은 우리 팀을 위한 것입니다. Đây rồi. Mặt các bạn hơi mụn nha. Đi cầu skincare.
khoan đã. Chết mẹ rồi, quên bích tướng. Quên hòm áo đi. 단 한 팀만이 영광을 차지할 수 있습니다. Oh shit, Aji. 한 팀만이 전설이 됩니다. Thằng này tôi gặp hoài luôn hả Bảo? Không phải đâu. Cái gì hả? Tên kiểu gì á? Chữ thêm á. Về. Chữ thêm á, nó cái này là nó đổi tên á. Nó không đổi tên, nó không có đổi, nó không có chuyển thay vào, nó đổi không được á. Nên nó phải tự động nó chuyển thành về cái này nè. Hay gặp hoài luôn, thấy mấy thằng hả? Rồi boss tái rồi. Rồi, banh bích rồi kìa. Ôi, tôi banh 2 con rồi kìa. Má trời mẹ bây giờ. Phải banh combo á. Chưa có 3 phải banh combo. Just incredible Không banh combo là tại sai 4. Banh là gì của Faker. Còn Talia đó. Ra. And one of the big questions coming in was what is Weibo's plan going to be in game number 1? Seeing that they are the underdogs, it already have our answer. Bật bình luận lên trong mình chơi này á, như là Guma Yuki, Guma con khỉ. Thấy không? Banh combo chắc luôn. There's a lot of options here. Bot lane focus could be big as well, and they're going to do it right away. And this is the thing, the Kalista is Vòng vòng mấy cái đánh giải này nó ban đi như gầu mấy con ha. Kiểu ví dụ mà nó ban con này á là chắc chắn là bên kia sẽ ban cái con kia một cặp, nó ban một cặp nữa. Đúng rồi, một cặp mà. Cái boss nó 3 cái heal kìa Bảo. Tìm cái heal của Senna nữa. Ui, dỗ. Ui. Mà vừa vô là sai quýnh con dây đó. Ôi, anh chấp hả? Đi qua biết gheo á. Đi qua biết gheo á. Ôi. Không có vô nè luôn. Ôi, tới rồi. Rồi sai với rút chim nhau rồi. Chưa, bây giờ còn reo của Honor. Bích lóc luôn. Mất rồi chưa Hiệp. Bích lóc luôn. Rút hơi bị phần tay đó, hơi bị nóng máu rồi đó. Đánh là phải vậy. Exactly. I mean, this guy is the consummate professional. He's such a grinder. He's been back from his injury for quite some time, so you have to give him that respect that he can play everything. It is going to be such a focus down towards bot lane, though, now, as T1 are the ones blinding their bot lane. They're going to be banning away the Varus, the Ashe, two of those really highly prized picks. Crisp has been playing more of the enchanters, though. He's moved towards things like Lux and Heimer, Renado. Cam reo rồi. So I'm going to be interested to see where... Bobby rồi. I'm also a really big fan of the bets here from Weibo, because we now have... Bobby rồi. Best champions all gone. The Rel and the J4 on the front, but Sejuani also was quite strong. Taking that away might put Owner in a tough situation. He's been a player that includes Bobby vậy. much throughout, rather from summer to the World Championship. Putting him in a difficult position. Could be a big win as it is the Ahri for Faker. So Faker's Ahri coming out, and that does immediately make you think, could it be a Vine as that last pick? You know, those dogs. Chắc siêu hô quýnh được xin ra hay là con ta lý già. Also an angle to play like a Poppy or something like that to get more dash style champion coming out from Weibo. Nó không biết đâu mà. Tao giác mẹ ơi. Xe tam kênh à. Bobby rồi. Cái này chắc rừng Bobby à. Ui. Lee Sin luôn. Máu vậy. Máu. Mắt trúng thiệt á.
Hủy máu á. Mấy này Van Vít và tôi cũng có tôi tim tôi đập. Nói rồi. Vinh Vít là quýnh nhau rồi không? Nó còn này lên gì chứ, lên này đúng không? Để móc về không thằng kiếm. Tôi lên tôi dài trước rồi nha. Vừa đủ tiền tôi dài. Móc việc đi. Ông nội cái gách này vô chiêu quăng hụt hết trơn luôn. Nó bắn thấy mẹ. Không sao. Faker combo chúng mà được. Team của team T1 nhìn nó cứ mất hai team này nhìn đúng cơ bản luôn ha. Bên gì ta? Weibo là không có bóc, đánh là đánh Odin, Go Fay hay. Khác nhau mà, team của Weibo đâu cơ bản đâu, team Weibo là nhạc lý hết mà. Một giây là bóc mà, quên. Cơ bản mà. Đây da mắt nè. Tao lên combat không ạ? Ủa con ai kia năng full có full quy. Đập. Còn bên tôi quy. Chết rồi, hắn có Faker quýnh 10 quá, lấy con kia có lấy con gì ra rồi. Ôi trời ơi trời. Is how strong their level 1 is. Exactly right. Just a reminder to connect your League of Legends account with Prime Gaming to grab the exclusive Braun W emote. And if you haven't done it already, I mean, this is just do it. Just do it now. It's a really good emote. Yeah. And you saw there as well. No opportunity, unfortunately, for. Ồ, vẫn là bản 13.19 phải không? Đúng rồi. The level 1 of Weibo is so strong, and they're clearly expecting this. So. Không thấy bích mấy con như cây sa, Saya với con Cassante nữa. Ít đi hẳn á. Fourth unique champion here for Worlds is game number 1 of the final, but of course Ari is one that he's been famous for many years. And I think there's going to be so many eyes along the mid lane because Shahu has not been performing at the level that people were hoping for from him. You know, he hasn't been having that incredible tournament, but now here in his first ever World Finals, he's got to step up if it's going to be Weibo win. Exactly. Well, Piercing Darkness. Không có đẩy vào, không có đẩy vào. Có nhưng mà nó về lên đi Bảo. Too much, just a little bit of a tussle, a little bit of checking each other on the bottom side of the map. As Faker now trying to push forward, Shahu just having an okay time here as the Jace into the arc. And we'll see if we're going to see, and rather where we're going to see the early jungle attention. Because I think for T1, obviously, self-explanatory, dragons are incredibly important to pick up early, but there is an opportunity to try and go for these aggressive plays. I think Weiwei in particular has been really good about consistently finding bot line angles, although he is currently pathing towards bot. We'll see how T1 can cover for Zeus, because he is already shoving in, and if he can get an early kill on the Yone, he can really set it behind. Well, an owner's going to use ơi, Honor đụng quá, độc map ghê gì? Má độc map ghê gì? Weiwei just making sure that he can keep that health bar high. Has actually popped the bắn nếu dính ta, ra để tôi nữa. Sapling in the brush. His owner's just looking to try and wreak havoc. But look at Zeus. Zeus is already moving down. That's why he starts the camp now, because Zeus got the push in. He's going to come down, so Weiwei's going to have to back off. He could look for the 50-50, but he risks putting himself in danger. So it should be Owner grabbing the Wolf, and they can continue this pressure on. You can look towards mid now. And Shahu is in trouble. Yeah, Owner immediately moves over. There's the flash of Q. Ơi. Mém được. This is just great stuff early on here from T1. Owner, 3 camps top, moves into the enemy jungle to cover Zeus on the push, then uses Zeus' pressure to move down, steal the wolves, rotates over towards mid where Faker has that, now into a bot side scuttle. This is really clean, really well pre-planned play here. Từ đâu tới đây vậy Bảo? Gào Bảo, trời chết á. Ơi. Ơi. Chạy được anh cứ.
Má anh cơ chả được rồi. Haven't even finished my sentence. So Weiwei does that exact thing, punishes Faker for being that far up in the lane, and all they gave up for it was a wolf camp. And we said Xiaohu had to have a good series, had to have a good game, and what better start than a first blood on the Spring King from the LPL in his first World Finals. Xiaohu is a guy that's had a lot of attention from a lot of fans and already starting to silence some of those doubts. But it is very, very early days in this one. When you check out the replay, really good part of the game. Yeah, this is just great from Weiwei. It just wraps around. Did skip that topside scuttle, and I think Faker potentially thought he was actually over on it. Just comes right down, pass immediately there. Is not going to be able to get out as Faker committed the flash for that trade earlier on Xiaohu. And if you think back to the spring final, or summer finals rather, that T1 wasn't able to win. It was in large part because Gen.G identified if you get Faker off of some of his comfort champions and you put him down early by a lot of repeated jungle attention, it can be a viable way to get an early to mid-game lead against T1. We've seen that they can struggle in that situation. And particularly with draft like this, you need to win. You can't try and kind of go through the middle. Maybe you can pick up a dragon or two. No, you need to be able to dominate from the get-go. And Ari Pre-6 is one of those champions that you really take advantage of. That is why Azir was so key for T1 in their playoff run. And Weiwei, it's interesting to note that it was that first game in towards mid. He has been so heavily prioritizing the Ôi, hàng lai. Hàng lai. Rinh, hàng lai rinh. Because clearly T1 would be prepped for that. Clear out some vision. As you can see, control ward in the Drake pit. First one going to be Pentech Drake, and Oda is going to very happily join. Rồi đồng đầu cho T1. This one down. So about 6 minutes into the game, we'll have our very first. Nó chừng boss rồi. Cặp Weibo boss đánh lại Guma. Thì hỏi hừa vậy. Thằng Âu hỏi hừa quá ma. Nó vừa ao các tướng mà vừa ao trình nữa. Nói hừa quá thằng Âu ơi. 100% rồi. I mean, you can see that both top and bot lane, though. These CS differences obviously is the Tahm Kench versus that Kalista, not comparing it with the Senna. But both top and bot significant CS advantages already here for T1. Mid slightly favored towards Faker despite the death. They are outbombing their opponents, and that's why they're still up this slight amount of gold despite giving up that first blood. This is something Weibo was also able to do. The Shy specifically. Có phạt đồ win bỏ ơi. The fact that the matchup was isolated to push really heavily for big CS leads and then take those leads into mid-game fights and carry them. When we talk about comps that are relying on these early game advantages, one of the ways you can do it is just by stacking dragons. You're playing Kalista, you're going to have bot side pressure. Even if you can't establish a massive gold lead, if you take these early dragons and put the pressure of that soul on your opponents, you circumvent a lot of the weaknesses in hard engage that your composition has. You draw your opponents to you, you force them to challenge you at these dragons where you are going to be set up for that fight, where you are going to be in the advantage. Right now, it is just a bit of trading in lanes. Weiwei going to go home, collect himself. Ao rần luôn rồi, má, hôm nay ao rần luôn. It hurts a whole lot more, I feel like, when you've got him sitting in a lane by himself quite some time. He's actually still just level 5, same as everybody else. Trời ơi, tại sao game này bị đè quá. Still playing Game 1 T1 này. Zeus' soul is relatively unbounded. Just keeps shoving his way relentlessly. Gửi vậy. First plate has gone down already here for T1. Gì anh gì vậy? Gì ho đi? And my expectation is that T1 is going to use this top lane cryo to secure without too much difficulty. Faker Pha gờ hơi lỏ or chứ. Pha nó gờ vậy vụ. Gờ vậy trụ không có đồ để chọn. Should make the setup for T1 round this objective pretty easy. And they have also already rotated over Gumayushi and Karya. So they're going to secure this. That might be Đồ má sứ giả mà. where are they going to throw it down? Because the two obvious solutions to me would be either Zeus or Guma. Obviously, Guma already massively far ahead, but a Yone in the side lane, I think is one of the biggest things that Weibo might be able to do. I agree completely. I think it should go towards Zeus. He already has the push. This is one of these hyper-scaling top laners that he already has the early push. You can harass those towers, harass the Aatrox with the soul unbound. You get him that big gold lead. This guy can make miracles happen in a 5v5. Zeus has been simply incredible throughout the World Championship. Certainly has. And now Faker's going to dash. Ôi, ôi. Under the Tahm Kench. Faker has to get out of there though. Ôi. Can't be snapped. The hostile takeover. Chết đồng điểm này. Cốt rồi.
Rồi. Má tôi bắt tập trung quá bảo kiếm chết rồi má. Ồ. Ông lăn chuột cái gì vậy? Cái bảo. Is at the Herald, they rotate over, and I think they try to recuperate, but that's sunken cost. Nó quét nó làm gì đây à Bảo ơi? T1 finds the angle, and Weibo give up the Herald and a kill. Má tôi. Ôi, được hai tiếp luôn. Má chết dữ rồi. Vẫn lời mà hai cái lát mà. Thế chết thôi chứ kia không kêu lỗ. Yeah, Gold now actually completely fine. The Shy might even be able to pick up plate as well. And crucially, Zay's doesn't have TP, so actually is going to lose out on this wave. Có đầy cây máu nhưng mà nó vẫn cố nó muốn ăn hết bao quả. Going to be the case here. It's the second time that Weibo, the initial play might not work, but Weiwei pulls it back. Exactly. And Zayas just couldn't use that ultimate quite fast enough, you know, so Weiwei was able to get ahead of him. And then from that point, Zayas said, you know what, I'm dead either way, so I'm going to hold on to the flash, but it is an unfortunate death for him as he had so much pressure on topside, so much tempo, and a lot of that is going to be lost now, but not lost in the mid lane where Faker has continued Chết luôn rồi. this relentless aggression here, despite being Mà that phát first thiệt chứ. Even though he did fall down first up, he was pretty good at bouncing back from initial deaths. The global taunt that he's had for the last 10 years seems to be the thing. The most ganked man of all time. I think it's probably true, but also he's played like the most games out of anyone else that still plays currently. So it's a weird stat to go Nghe gì con towards. gà. Bottom side of the Nghe map, we gì do hay see a lỏ reset thế. victory here for Gumichi. Nó ghé phép rồi. Not quite towards the first item yet for the Ai tập trung coi game 1 Bảo ơi. Ok. Nó mà tập trung quá. You see as well already, Weibo is moving up. The second Drake I think is really pivotal. There are a lot of good Drakes still available for T1. No Camtech Drake in particular. We know in the exactly pool. what Drake it's going to be. Coi bên global à. Bên đây màu quá. Nhìn thằng rớt chết mẹ nhưng mà nhìn lính kìa. Đánh nó lên hồi lát nó mạnh hơn ở trong. Đúng rồi, nhìn lính kìa. Bữa nay kèo trên mà. With control of their pot side prowl is now being found by Light and Crisp. Herald being placed down just in mid lane to try and pressure Weibo out and get a quick move into the river. It's going to mean that dragon should belong to T1 if they can get control with it. Faker sticking around for the cash. They will be able to gather it here. Orbit Deception going to go wide, and it looks like Faker's not going to stick around for another plate. As Weiwei going for a reset, they're going to give up the second Drake as well. Yeah, I think there's just no real angle for them to contest. Drop the Herald mid, they get Pyro there, they re-establish Flash down on that front side, move up through the river. And with Carry and Guma, it's such a strong point early on in the game. Tôi bay lên tôi chết cho mấy thằng này ăn mạng không á, nhưng mà ông quét tôi nữa. Con gà này. Đứng vào. Tính ra mấy tính ra mấy. And in case of Clouds, I gotta say, you're fan art. Yeah. And do you know who was actually the one that told me? Tính ra mấy mid này nó quýnh như đen khiêu vũ vậy. Về chung. As Crisp is taking some damage here towards the bottom side. It's all right. I've always been a Cloud believer. Yeah. Move speed turns out pretty good. It's a pretty good stat. Ồ hay hay. Rồi lại sai cúc rồi. He's actually going to utilize some Gì chưa gì cúc rồi. the infernal chains. Chưa, phải là Honor là chơi thằng quay nè. Owner is here though. It's going to be a 2v2. Zayas taking a bit of damage. Rồi, đó phải gọi là chơi thằng quay chết thằng quay. Ê. Honor quýnh cái tay gì trời. Tự nhiên cái suốt tao luôn. Đâu cần gờ ra đâu. Má này vậy. Quả đó đâu cần gờ ra. Gờ chóc ra là đẹp rồi. Một biệt thự. Một biệt thự cho Honor. Thằng Honor đó găng thằng dớt rồi. Honor găng dớt rồi. Tôi kêu liên tục luôn. Bán game 1 thôi. Bây giờ do vẫn còn thắng được. Không sao, siêu cũng thắng nữa mà, siêu cũng thắng rồi. Không giờ nó thắng rồi. Siêu cũng thắng nữa. Thiếu được cái gì ta quên rồi cái
cái gì Búa tiến công. Búa tiến công trong quýnh đồ vô máu. Dạ. Giờ hắn thì xíu cũng hắn mà. No, I don't think that T1, particularly with the dragon stacking, is necessarily in grave danger, but this means that the gold stays on parity, that Weibo still gets to scale into that mid to late game. Ơi da, cái nữa rồi. As the Shy might be getting ganked. Yeah, Kerry is going to move on up here as Zeus is going to break those chains. Kerry is looking for that handshake angle. Is already the Shy's done a fair bit of damage, but I don't think it is going to be. Đấy giật. Mà Honor ăn luôn. Không có Lee Sin ăn bình thường, Lee Sin ăn được, không sao. Đâu phải Lee Sin của Levi không. Mà bạn chưa hiểu không? Hơi vậy nha. Lee Sin của mấy hàng cái chung nó im bắt dữ lắm. Boss nào cả 3 vàng. Đúng rồi. Ôi. Má. Đen dữ ta, sao quả này không chết ta? Má quả này không chết luôn thằng. Nó bắn thằng ra đôi. Đổ cái máu luôn. Không chết thằng quay luôn á. Quay game này ghê quá gì. Quay game nào không ghê. Quay nó đánh. Không, game này ghê. Thằng quay nó đánh kháng thì cứng mà. Bữa đánh con đôi quét cứng quá. Game này nó ghê. Tính là game nào nó quýnh nó cũng gánh cái tiền nó luôn. Coi đánh cái kia. Cái game đánh với team gì ta nó quýnh con vai á. Nó quýnh con vai, quay nó quýnh con vai. Nó đấm. Nó kéo cái game ấy. Đây, quay tính cúp rồi nè. Tính cúp rồi. Thằng quay nó đập cái thằng con nơi văng ra luôn. Nhưng mà thằng Lai nó vẫn ghi chuyện ngáo đá quá nha. Đùa quá, tự nhiên làm bắt rip mắt anh ti. Well played on the sidestep nonetheless. T1 though continually going towards these objectives. They know they need to keep pushing the pace and Weibo here. Đánh nhưng mà giờ team của T1 vẫn giữ thế. Team T1 nó quýnh mạnh nổi cái phản chiến á. Nó chỉ đâu dám làm gì đâu. Rồi xong rồi. Lấy cái flash này. Biển. And they get the Herald. Really nicely done from T1. That is what has been going their way all game long. Tới vào muốn quýnh nhau. Weibo nó đéo. Make their way, spend their money, and then try and set up this soul point very early on. Because while when it comes to gold, Weibo has been able to stay very relevant. If T1 pick this up, they will have gotten every single objective thus far, and it will at the very least force Weibo to maybe make some tough decisions once Zeus in the sideline becomes hard to deal with. Because I wouldn't be surprised if he ends up going for This is such an early soul point that they will be moving to. Their third dragon here taken, if they can get it, around 17 and a half minutes into the game. And threatening that 22, 23 minute soul would be a really tough spot here for Weibo. So they have to get mid lane control. They have to be able to push this out, then move into the river. They want to be first to the scene. You can see Weiwei trying to keep. Không, có sứ giả để ăn ngậu đồng á. But in the bot lane, Zeus with the push there, if he can get Pryo down to that bot side, they can potentially set up. Cái hơi này hạ mid để ra ăn rồng rồi. Đó, đánh game này là hạ mid để ăn rồng đó. Weiwei just standing stalwart. The Shy is going to turn up. Charm is going to Không đâu, connect, but Faker không có probably đâu. not wanting to go in on that. Rồi cút rồi. Weiwei mất máu nhiều quá rồi. Nó không có thả luôn sao? Weibo to move into that river knowing. Nó không thả đâu. Ai cô thế nào? Hên xui. Nó không thả đâu, Exactly, Zeus threatened moving up. He went, just did the grab. Now he's Hết quay là hả? towards that bottom lane, pushing that. Muốn hả á, đây muốn hả rồi đó, T1 are happy in this Đéo được. Đúng rồi, đây muốn hả. Weibo overcommit towards the Thả dragon. nó phá They cái can mặt just vào. drop Herald mid and guarantee that tier 1. Rồi, xong. Ôi. Chạy được. Sao cho Faker ăn mặn ta? They've also used a number of cooldowns themselves, most notably the Shy and Weiwei's ultimate. We'll see if T1 tries to go for an alternative play, just push mid. But it looks like Weibo isn't even going to give them the opportunity. As Ôi. Phải cực. Ôi, không chết luôn kìa. Ma một đam. Toàn một đam không à.
Ôi rớt kìa. Rút kìa. Ôi. Ôi. Rớt đâu. Weibo có bại. T1 nó giao danh toàn mấy pha đúng ép luôn á, nhưng mà Weibo nó toàn né được. Hay hơn. Ủa sao đứng rồi? Mà CU đéo chết luôn mà. Cái thằng chi phong bi vậy? Đứng rồi, sao đứng rồi? Tú bị đứng rồi. Bảo thức, em Nam đi, em Nam đi. Ma, bảo chu win gì? Full HD không che. 1440. Hay giờ mà insert mát cái pha này hơi tiếc. Quả là phải nhạy lắm. Quả này là 20 máu á. Nó cứu cái pha luôn ha. Không, thật ra chắc là do tụi kia tụi T1 nó bèn với nhau á, kêu lần rớt cái quả này vô quả này vô pha này đẩy mid nè, cái trust tem nè. Cái gì nè, ai trụ rồi. má độc map ghê quá vậy. Bobby hả? Yeah. Bobby không phải huấn luyện viên thằng cái bên kìa, thằng bị á. Thằng này nè. Bobby hả? Không, thằng Bobby không nhớ mặt má. Phải không? Hỏi Bobby. Thôi huấn luyện viên luôn à, như huấn luyện viên luôn. Súp dự bị luôn. Ban huấn luyện luôn, như ban huấn luyện. Có súp đâu? Ủa đâu có dự bị đâu? Không, T1 không có dự bị. Bobby học viện thôi mà, học viện thôi ở dưới không mà. Bobby cút rồi, Bobby cút rồi. Phải cút, chưa cút mà, nó học việc ở dưới thôi mà, nó không phải dự bị chứ đó. Academy á. Đâu má ao luôn hả? Academy mà không biết hả? Nó xuống cái hành. Ao hồi nào vậy? Lâu rồi. Ao. Bị Netizen áp lực dữ quá hả? Má chưa đánh hơi lỗ. Mà vô ngợp chứ, vô cái giải ngợp chứ. Bị rồi xong rồi Còn 2 món rồi. Chèn lúc chèn ao lính rồi chứ mẹ. Má Guma đéo chết luôn. Khó chết lắm, khó lắm, khoảng cách gì cái chết còn xa lắm. Guma đéo chết nổi. Rồi, đây. Pha này là Weibo cút luôn. Ông đang bị trễ. Pha này Weibo cút luôn. Khoảng cách gì cái chết còn xa lắm. Đứng con mẹ nó rồi má. Thôi. Phải cất má cái pha highlight thì ông lại đứng. Rồi, tôi lại. Tôi đéo được luôn kìa, đúng rồi. Coi lắc đó. Má phải chu win. Coi nhiều coi đó. Ông đang live stream gì á? Nó hơi lắc. Không phải. Bình thường livestream vẫn bình thường. Không là do Trang rồi, do Trang. Bảo bên reset coi thử coi. Cái lợ lại. Cái lâu bồ là nó thì nó coi lâu nhiều quá sập mẹ ơi. Qua sập coi đi. Qua reset coi không được. Coi đây. Ở reset coi đi. Coi đây có sao đâu, tôi thích tiếng mình là nhiên nước ngoài. Đây nè, pha coi lại nè. Ma. Quả thì cây hay quá. Đây. Rồi 5 luôn. Đây, khoảng cách gì cái chết còn xa lắm rồi bảo à. Rồi, chưa có nọ tự thủ gì đó mà trâu quá. Không phải trâu đâu. Né hay. Hay chứ không phải chạy. Đánh nhà nữ rồi. Tôi nói rồi 5-0 cho T1. Chắc chắn rồi đúng không hắn? Đánh đi 5 thì cũng 5-0 thôi, không khác gì đó. Câu gì mà câu. Tìm game đi Bảo, Paragon này win chắc rồi. Tại sai game này cả nắm được rồi. Tìm game ơi, quýnh đi Dư thôi là được. Không thua được. Bây giờ game 2 mà tôi một thắng nữa là tôi một thắng chấm trăm luôn. Game 2 win luôn á. Cái E hồi nãy gì mà ok kìa.
Lúc quan chấp luôn. Không, T1 win chắc rồi. Thằng rớt hôm nay nó bay quá. Còn gì ta? Đợi sai cái hơi lực lấy gánh team của con Weibo thì hôm nay nó quýnh dưới sức rồi. Quan trọng là cặp boss ao trình kìa. Không, cặp boss có ao trình thì đánh hòa thì đợi sai nó gánh gắn được, nhưng mà hôm nay đợi sai nó không gánh được á, cái đó là vấn đề á. Bị rớt ế đầu. Hiểu không? Hôm nay nó gánh không được á, cái đó là vấn đề. Chứ mọi khi boss là vẫn thua mà. Nhìn kèo nhìn ế đầu. Lên rồi. Giờ có hai ngã chóc cũng quýnh không được mình do. Đâu hai ngã chóc thi nhau chắc quy chúng chắc ăn á. Giờ nó lên cái đồ này là đơn giản, nó chỉ vô combat rồi nó đứng nó tăng cho team thôi à. Chứ nó không có đánh nữa. 1 triệu người xem phải không? 1 triệu người xem hay bao nhiêu vậy? 1 triệu thì nó lót không nổi đâu. Lại nhiều 500-600 ngàn người à. Bên VCS cũng 665 ngàn người nè. Mình sẽ không lắc. Hay là do tôi chỉnh cái này cao á thì nó lại 1.000 thôi. Ừ. Rồi chắc ông chỉnh cao quá đó. Giờ cái team này á chỉ có một hàng gánh được và hàng cao thôi. Đúng rồi. Ông sai à? Ông sai rồi. Không có làm đâu. Ông sai rồi. Siêu. Bình thường là nó gánh nhưng mà bây giờ nó đánh không được rồi. Nó phải tăng cho thằng Sahu đánh gánh rồi. Không nổi đâu, không nổi đâu. Siêu Hu hôm nay phong độ không cao rồi. Bậy ông nói gì vậy? Nó quyết giờ nó thắng nhất cái team của Vivo. Ao thời gian kìa, ao farm kìa. Ao farm thì ao farm chứ. Trận này không không có cười hẳn đâu. Không ăn này. Con dây nó mạnh ở cái chỗ mà team bên kia nó bị động mà team bên kia có bị động nữa đâu. Team kia cơ động phải. Bút tấp chạy. Ý là bị động giao tranh á chứ không phải là bị động tốc chạy. Thì ý là vậy đó, thì giao tranh có tốc chạy. Team này nó bật cái tốc chạy rồi nó chạy lên đó, cái kia nó còn gió nó. T1 mày luôn set đánh trước mà. Kyria cuối cùng chưa bảo chưa 6 giờ chưa biết ha. Bài xít 6 giờ là xong rồi, đừng nói nhiều quá. Tôi sợ nó đánh tới kiểu là nó hay không á, xong cái nó bị tâm lý 3-2 gì. Làm gì có vụ đó. Hư cấu không? Hư cấu hả? Có mấy thằng có cái đợt của thằng gì ta, thằng Năm Won. Không phải Năm Won, thằng gì bên thằng BZ ta Talon á, Talon BSG Talon á, thắng 2-0 cái team này có thằng 2-0 thằng BDS, thằng Bắc Long Sản, xong cái em Bắc Long Sản thắng lại qua gián. xong về giải nghệ luôn mà, biết không? Maple về giải nghệ luôn. Ủa vậy giải nghệ hả? Maple biết. Ủa đĩ Lắc quậy ông nội. Nhiều rồi. Khó quá 720 đi. Khó quá 7. Xíu à, qua kênh khác coi đi. Google cho. Đổi qua MI đi. Đổi qua MI đi, MI đi. Đúng. Không ai dám ra solo. Đội hình Weibo Gaming. Có lẽ anh ta sẽ là người chạm ngưỡng 3 trang bị sớm nhất trong đời bên phía. Mà vớt nó farm sao gớm mà mấy ngày nó farm gớm quá vậy? 300 mấy lính 27 phút luôn. Try to go for that engage. If you're trying to follow up on Weiwei's play, there's going to be a hostile takeover coming through your entire team. So the difficulty is extremely high. Nó biết là cả quá trình nhưng mà đụng á 300 mấy phút mà chưa 30 phút mà nó 300 mấy lính. Farm chỗ nào nhiều dữ vậy? Farm của con Tanken. Tanken cũng farm gì đâu. Không phải, ý là 30 mấy phút á, chưa 30 phút mà rớt nó 300 mấy lính chứ mid kìa, chứ siêu hù nó bông 300 mấy lính kìa. Ý nó farm chỗ nào farm dữ quá vậy? I mean, it feels like it's just basically all up to Xiaohu from this position. He needs to be able to hit shot blast on key members that can't heal them up, which is basically just Faker.
Yeah, Ona going aggressive. There's the kick flash once again. Weiwei's going to flash to the advance to get himself back. There's the Nature's Grasp as well as Ona's going to have to get out of there. Safeguard is enough of a shield. The Dawning Shadow not quite there with the damage. T1, they tried something. They're not going to get any kills, but they get the flash from the jungler. Baron free rồi. Don't even have to give up all Free Baron này, his free Baron GA, này. right? He could play that aggressive, knowing that he still has his GA available. As oh, he might have a flank here. Oh, Carrier. Free Baron này. For that angle, I think they might know. Going to face check. Now Oh, they they know. just saw him off out of the brush. Not quite sneaky enough. The shock blast comes in eventually, but that is going to put enough fear into Weibo. And Zeus, yeah, like 3 hits damage. Cloud Drake. Yeah. And he is just going to kill that thing so fast. They're going to start Baron at the same time. They're just going to start it up. I think at this point, T1 feel that they can do everything at once. And Weibo, you've got to make a stand now. There's just no way from this position you can give up a free Baron. Well, Weiwei is in the vicinity, but the rest of the team is still making their way over. The Shy does have teleport. Ai. No vision. Ai. This can't walk up. Công hiến rồi. Yeah, looking for the angle. It's not exactly behind Xiaohu, but he's Rồi. as Xiaohu's going to avoid the charm for now. Shock blast connects onto Faker there as well. Still going to look for that reset angle, and now with the Baron buff in tow, T1 feel like they don't need a reset to try and break open the base of Weibo here in game 1 of the final. Ông chân phẹt tụi nó hả? Nature's Grasp Phải chứ. flying forward. Ona still has that GA. Bình thường ông dán chân phẹt mà. So incredibly low. Zeus just executes the shot. Mà rớt lên như cái máy. Như một cái máy. Như một cái máy luôn mà. And the early game, T1 not able to get a bunch of crucial kills, but they don't let it face them. They are able to find the one skirmish they're looking for, take the Baron, and from that point on, Weibo doesn't get to fight back. And now 1-0 here in the world final. T1 on the red side as well. Going to be able to walk away victorious. Đâu. Tắt luôn. Rồi bây giờ cho tụi tôi đánh đi. Phải cứ. Hứa hẹn một trận đấu không thua kém gì trên cái thế giới. Không. Không biết nữa. Chắc vậy. Bắt nhạc. Không biết nữa vậy. Hết rồi. Hết mẹ rồi. Biết chưa mua 2 bịch. Nó bụng quá. Làm công ăn coi. Hây. Hủy diệt dân Việt Nam. Cái kèo hóa tôi mà biết qua ghi nữa. Biết ghi là đẹp rồi. Đâu được, này quýnh ma chốc mà. Ngược rồi. Either in victory or in the scars we leave on them. Better times there were, and will be again. Be the leader they need. Nhanh chặt tiếp theo coi. Rồi chơi 144 đi. Cảm giác chơi quen này không? Gì? 144 tôi chơi 144 quen. Tôi thấy 144 chơi ở nhà thấy quen hơn. Nó lên 240 khó đánh mà. Nó thấy phải không? Thấy nó không khác gì nhưng mà lúc xài chiêu nó bị kỳ sao? Nó nhanh quá đúng không? Nó bị nếu biết nó kiểu xài chiêu dọc quá. Sao nó chẩn từng khung hình trên dây vậy ta? Nhanh quá vậy ta. Nói chung là thôi cài 144 là nó đã chuẩn rồi. Nói chung là nó nhanh quá. Thằng này Thôi này thua rồi. Rồi, nó chân bị chết rồi. Cái gì vậy? Đó vậy mà không đủ đau thấy lạ không? Tụi mấy như mọi khi là nó chân bị chết rồi mà. Cái đó là hồi xưa, bây giờ tôi nó biết con ID là như thế nào rồi.
Trời ơi, tôi biết đấy, tôi biết anh lắm. Anh muốn lên gõ lắm rồi. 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 Đái. Nhưng mà là ông đái. Đấy, ông nhìn cái độ của tôi kìa. Lên nó gõ cái nè. Nó muốn trade lắm mà, nó muốn trade lắm mà. Hết muốn trade rồi. Mắc rồi, có mắc rồi. Cái này mà lại hiệp trương là nó ra nó định ăn rồi. Dữ vậy, cái chiêu. Ấy. Chưa am đâu. Tôi bị mít. Chết rồi, quýnh vậy là rớt xuống cao hữu rồi, rớt xuống rồi đúng rồi. Bậy. Bậy à, quýnh gì về kim cương đúng rồi. Pha đó tôi biết rồi, vậy mà nó không có đánh là sao ta? Nó không có ma. Ron vẫn đi bộ mà. Thế là bình thường tôi tốc biến lên tôi để vậy nó tự động đánh rồi. Mà hồi đó không. Phải chú pin thiệt luôn hả? Nó sao? Hai cung luôn, hai kim dài luôn. Kim dài rồi đợi chứ. Lộn chứ, hai cây cung dao găm chứ. Nó quên mẹ. Dao găm gì một cái à? Một cái hả? Ủa? Ủa? Rồi, lâu rồi. Tôi hồi đó giờ tôi cũng còn lên hai cái không, tôi bị lố. Tôi bị hố rồi. Mét còn gì không Bảo? Ma, phải chú pin. Không. Mất rồi. Cho nó bắn cái nè, cho nó bắn cái. Cho lính nó đẩy về xíu Bảo, tôi ra được, tôi ra. Nó bắn mày bắn thường hay sao mày bắn cái đó? Đừng. Đây, tôi đây. Ừ. Rồi, được rồi. Ông đây. Ủa không có e hả Bảo? Đây rồi, tôi đây nó mới láo vậy chứ. Farm xong 2 tôi nữa về đẹp. Đó. Lấy rồi. Ừ. Sao? Rồi. Được. Giờ bắt lại chuẩn luôn cái sách giáo khoa nè. Cái pha đó xử lý có đúng chưa? Bắt. Giờ bắt lại chuẩn sách giáo khoa nè. Nó chuẩn từng tí luôn thấy chưa? Chuẩn luôn. Rồi quay sau lên xuyên chết hai con một gì là được. 3 con lính đầu rồi lên combo là chết nó luôn nè. Vài cước dễ hay quá. Mấy này cũng cao hữu rồi. Đúng là theo sách giáo khoa luôn á. Đó theo sách giáo khoa luôn á. Chậm rồi hả? Hơn chậm rồi. Sách giáo khoa là con này phải có thêm cái gì nữa không biết không? Không phải là vô danh, nó chỉ cần có thêm cái này nữa. Cái này nó đẩy cái đam lên cao lắm. Còn cái này thì nó đẩy lên giúp chiều cao luôn. Chậm rồi hả? Không. Sao cái khung hình này nó chậm. Dạ. Ây da, cái gì vậy? Hồi nãy sao cái khung hình này chậm á, 144 rồi chậm nữa. Né. Đen ngoài đâu vậy? Tôi đa hả? Đúng rồi. Rồi vãi chú pin luôn. Về nhà lên cái lưỡi hái xong đéo được farm luôn. Quýnh cho con chó luôn. Bóp mắt nha Bảo ơi. Ok. Rồi hết bị giết được rồi. Tính kill able rồi.
Nó mới đổi. Cái gì vậy ta? Sao bị hụt rồi? Nó mới đổi cho ông hụt. Sao? Sức mạnh của Ê hay, tưởng ngu mà hay. ơi tính ra là đi tới đây luôn rồi ha, mà cái trụ nó vẫn nó nhiễu được cái. Ông không một tốc chạy á, ông Hiếu 25 tốc chạy á. Quả đó ông Hiếu 25 tốc chạy á. Tôi Hiếu 25 speed chứ không phải là 134 speed. Đây là 500 luôn ấy, tôi đủ đi được mấy tên cho một lượt luôn. 335 speed. Tôi cần đẩy Chris Gray ra đâu. Ôi shit, David Ray luôn à. Hay, không biến này được. Khoai ông đẩy tóc ông lên đây cho ông quýnh cho nhiều vô. Đúng rồi, quýnh đúng rồi, đừng đánh á. Quái xích. Không, nó đâu có dám vô đâu. Để nó vô thì tôi quýnh thượng nó mà, cái gì đó. À, cái thế. Nó bị chậm thôi ta. Chết mẹ, có chóc nó làm lại y chang cái cảnh phải lưu chính video. Cái anh đời sai đi quýnh rồi, má. 3/9 nó làm y chang rồi. Nó càng tới mà ông làm y chang luôn rồi. Lên gì nữa? Nó cứ bị delay gì sao á. Lên gì nữa? Giờ nó bị chém 4 set mẹ rồi. Có vô danh đai trụ được. Thôi ở lại giết nó mà. Thằng này ra cân đi, cân 2 đi. Đúng rồi. Để nó ra cân 2. Gần đây à Bảo ơi. Tôi đợi biết. 300 mana, suy nghĩ đi. Có cái bánh quy kìa. Nó ăn con cua, không chạy. Đây có mắt không? Không. Đường nó flash luôn ta. Đường nó không ra luôn hay sao á? Rồng. Tôi lên top rồi. Nó bắt rồi. Dễ gì. Anh không cho mày bắt đâu. Đấy, nó bị ngáo kìa. Rừng ra luôn kìa. Ra, được. Cơ hội. Mình hút, Minh Huy đâu? Hồi nãy tính nhiều lắm mà. Ủa, tao chết nó rồi. Má đâu? Thằng này nó xanh mà đâu có yếu đâu. Nhưng mà phải nãy bấm mình hút. Giết không được. Ông bấm chạy qua. Giết không được. Nó giết ông nha, nó giết người quá. Nó đau vậy. Má ông tính rồi, chưa có làm vậy. Nó cứ bị chậm sao từ. Tăng lên 240 đi. Không, 244 nữa. Không thì ông gửi giới hạn ra luôn.
Pha nãy né lắm rồi, pha nãy né mấy chiêu rồi mà. Thôi ông dính đủ con dây đâu mà. Thì thằng dây không, ý là con kia kìa, thằng dây thì phải đủ nó mới bay vô chứ. Đó không phải là cái bánh quy luôn. Ông kêu là tôi có bánh quy nè. Má trừ vậy hua chung cái thế giới rồi đó. Cái game này là hua chung cái thế giới rồi đó. Còn top ông mà đi nấu ăn rồi, coi lo. Rồi, cút rồi. Con này nó xuống rồi. Ôi nó bị điên rồi. Nó bị điên rồi. À, không, nó mạnh quá chứ không phải nó bị điên. Nó mạnh quá chứ không phải nó bị điên nữa. Đó, vậy vậy, chết rồi. Biết cho rồi. Đúng quá, nó mạnh quá rồi chứ nó không phải là bị điên nữa rồi. Không rồi. Đúng rồi, hắn bay vô là nó đập chết hắn luôn á. Tuyến này được không ta? Không. Cái từ đó đừng có con tì lại. Pha nãy tôi xử lý hơi gà xíu. Cái con Diana nó rồ vô, tôi tưởng tốc biến cái hẳn là được chứ. Bây giờ nó phải một Dây là tỷ lệ, không dây thì chắc chắn là. Nhưng mà từ đầu tới giờ cũng mong biến nó gõ mà. Yeah. Rồi. Rồi solo kêu lại sao? Đâu vô tên nha. Rồi tôi không hết thằng này đứa nào luôn. Đi nó không, tôi chơi phải đánh đi đánh ví dụ như Post lên nha. Sắp thắng rồi anh em ơi. Về. Tay hơi cưng. Nó tay quá ép rồi lên tiếp thôi rồi. May là phải tự. Về luôn bảo ơi. Vừa đánh vừa nghĩ kia nó vậy á em. Cái là vừa đánh vừa đây vừa nghĩ kia cho nên là nó hơi. Ra đép trụ được. Dốt như mày. I will not disappoint. Cái này. Ăn lẹ, tôi về tầm. Mắt cái tốc độ đánh nó có bị chậm ta. Phải không? Ừ thiệt, nãy giờ tôi bị. Trang bị con John quýnh xong không thấy nó chậm á. Chắc tôi phải lên cái đầu tím mới được. Từ do. Phải không? Hứ gì kiện nổi. Má là mạnh Bảo ơi. Hứ gì kiện nổi. Rồi đụng quá chết ông rồi, tới ông rồi.
Đu má tới ông mà Bảo ơi, nó chiếm tới ông mà Bảo ơi. Tới anh, tới ông mà Bảo ơi. Nó tóc biến rồi tôi chịu. À bây giờ ông còn suy nghĩ ông muốn lên đó không? Nào do nó hả? Ừ. 3 đồ thì lại. 3 đồ à? Nó không lên cái kia, nó không lên kia, tôi rồi. Được đó, từ. Ok, được, cũng được. Khó tôi quá, nó chạy vậy không có. Không đủ rồi. Phải có đao tím mới đánh được. Nãy Bảo, tôi sao lên có hiêu đốt nè. Thằng John không rồi nha, thằng John không rồi nha. Đây. Không có chụp bỡ không? Nó ra này. Lo. Không đứng giọng này. Tôi chưa lấy gờ được nha. Đánh nè, bắt quy rồi. Sáng rồi. Ôi lồn, đủ má mấy quay bô bích cũng vậy thôi. Thằng Lai đánh cũng cầm con Raven vô đánh cũng đéo lại Guma cầm con Kalista đầu. Nhìn lại vào đây. Nhìn gì? Á tôi nhiều đúc quá sao xài Bảo. 1, 2, 3, 4. Mấy nút vậy? Con Silas thì mấy nút vậy? Á tôi làm hết rồi đó. Hay, về. Đừng có quýnh cái đó rồi. Ui. Hàng bánh nhức lên rồi, hàng bánh nhức lên. Sao. Hàng bánh nhức lên. Rồi, có sao? Ừ. Tôi đi ra nó quy cái đam to vậy đó. Đam trên đành của tôi không á mọi người. Cái đam dồn á. Quá. Phải cực. Tôi có nên lên cái búa tiến công không? Tôi búa tiến công nè. Tôi lên búa tiến công là thằng John đánh không lại tôi luôn. John. Nhưng mà nếu thằng John nó lên búa tiến công thì tôi không lại nó. Búa tiến công giờ này nó lên trễ rồi. Đợi tôi đang lên rồi. Ra được. Mắt tôi với Bảo gọi là quật. Quá. Ơi. Anh em chậm nè. Kịp thì bỏ thôi. Ok được không sao. Tưởng ăn á, ý thằng Bảo tưởng ăn. Bảo. Thôi tôi bỏ Bảo á. Dây, bỏ rồi, xong bỏ luôn. Má nó còn gò nữa. Hồi đó vậy mà bực ghê. Chắc phải lên búa đó. Má tính ra đầu tiên mình kéo vô ăn con rồng mà kéo hết tim luôn. Mấy có chậm không? Mấy không chậm nữa không? Về đi.
Ừ, hay. Vậy ông nghe kìa vậy? Lần thứ 2. Cái gì? Thằng John đỡ đâu được cái lượng đam đó đâu. Giờ tôi lên cái này nữa. Thêm đứa bò vô là chết mà. Ừ đúng rồi, bò vô chết. Tôi khẳng định phải khăn rồi đó. Vậy đừng có nhìn. Sao nó cô ta nã châu như vậy? Đúng rồi, ông mẹ có đau. Mấy tôi 2 đồ á bà Lê. 2 đồ gì? 2 đồ này làm gì có đau quýnh nó. Ông làm gì có đau quýnh thằng này. Cái này nó lóc luôn hai cái đồ của ông á. Ông phải có cái gì nữa biết không? Ngọn lửa hấp hóa. Đó nè. Ở shit, ông hỏi sao nó trâu thì đúng rồi. Tại vì ông làm gì có đam. Ơi. Nam chính nó bên đó kia lên rồi. Men này mạnh quá. Men này bị bút bẩn. Tôi là người cây chay nè. Hết chừng. Ở đây tôi thấy nó không có tác dụng gì đâu. À, từ thức tỉnh rồi đó. Bây giờ ông nhìn nó nè. Hôm nay ông lên đồ nhìn chán thiệt chứ. Má chậm đam. Bỏ dây kìa. Nó nhìn sao bỏ được? Má tôi bực mình ghê luôn á, team mình sao cứ không đi vòng không à. Má lên đồng hồ rồi, mắc mẹ đồng hồ rồi. Rồi đụng má vay lưu bằng không luôn. Cái đồng hồ này từ bắp giái luôn. Chết mẹ ơi. Quýnh gì nữa. Ủa quá. Chúng ta có game mới. Chúng ta coi giải thôi. Có vẻ như là ông vừa đánh ông vừa coi giải, ông khiến hắn ông mất tập trung đó. Đâu tôi có coi giải đó đâu. Má một mình quá. Cái này đánh không chịu gì đánh nữa. Cứ ra mid mà đánh nhau thua rồi thôi. Team người ta đã mạnh hơn rồi, còn muốn phan hoàng với người ta nữa thì chịu rồi. Đâu mình sẽ chọn đâu đây, mình chọn global. Hủ tiếu như ý mới. Nay bổ sung gạo ST25 thượng hạng. Sợi hủ tiếu dai mướt thấm vị. Hủ tiếu như ý mới. Sợi dai mướt. Before the Wolves are completed there, so we'll have a little bit more tempo on the map. Light just going to take this early recall here as they bounce the wave on bot side. Chris making sure there's no sort of a freeze going on because Guma had to take a super early base and a horrible buy as all he was able to get was the refillable on that first base. So
Guma's going to be in a cái lúc pretty mà tough đánh spot when you vô đánh compare từng chết with gặp what vô Light has on the other side. đúng dễ Yeah, cho it looks like cho Light vô. pretty happy to go towards the Callista that was so Xui nha. incredibly effective for T1 in the last game. Cắm dồn And once gì? again, it's a composition from T1 that, like we've been talking about, does want to have these advantages around the map, does want to get towards these Drakes, trying to play for these side lanes, because if you don't Càng hơn have nhiều. that tempo advantage, things can go wrong. As the Shy does take a bit of damage here from Mắt tôi Zayas, nhanh hơn just bảo some hai biffo giây á. back and forth between the two top. Carry out can flex it. Don't know if they actually want to opt into that, but have done it, of course, in the past. Secure yourself a good early matchup, and we'll see if they're able to push. Yeah, Ward is here as well. Zayas going to be ghosting immediately. There's a twisted advance. Zayas does create some space though on the Bramble Smash, pushes him closer to home. He will have to go back and Đi găng hay chứ. a little bit more susceptible to those. Thằng rớt hôm nay nó hơi bị nâng trình. Thằng rớt hôm nay hơi bị bay nha. Hôm nay không vô địch thì chừng nào vô địch nữa. So the Bramble Smash can't knock him back, and now Owner on the invade here, trying to put on some pressure again. Well, that's a really high value vision cone there for Weiwei. Spots both the ward and Owner. And look at the pickaxe advantage. So there's no way that Weiwei can fight. He hasn't based yet. Owner did go back to base, has that additional AD. And Weiwei knows he can't win that. Yeah, and the whole time Faker is backing towards that top side as well, and so they know they can't go and contest that Gromp. It should mean that Owner will let himself this Má Honor hôm nay muốn ép quá. Dạo này Honor muốn ép quá, đánh mất chính mình mẹ này. Still holding that advantage. Yeah, it's big there for T1 though, because it turns what was a really rough play, a gank towards Zayas, into a really big win. He immediately teleports back, is able to get Prio. The Shy hasn't had a window yet, and they use that to Không mà nó win được vậy là do thằng rớt bây giờ nó đánh con lộn tốt á. With him now having a CS lead. And something we haven't talked about at all, it's going to be AD Ahri, because he is playing Fleet Footwork and he has the Kerchi's Shard. So I think it is going to be Static Shiver Up. I think this is going to be AD Ahri. We've seen quite a lot of this online. This is kind of the new evolution of what we were seeing with AD LeBlanc and that sort of style. I'm not sure if he is going to go like full on AD on hit or more just that similar build where you go Shiv into Lichbane and play the Night Harvester as well. That's the most common one I've been seeing online. But obviously trying to be able to side lane and trying to be able to kind of slam home an advantage here as this range versus melee matchup into Faker. So it's a very different style of Ahri than we just saw. And Thằng Ari đến bài vậy chứ. this is the first pro game that I can recall seeing it. I haven't seen it yet either. So interested to see what Xiaohu is going to Đè đi lên nó đè Sidat mà. Tại Quy với đúp ve có tay nổi đâu. Lên nó đơn cái dao găm cái kiếm dài lấy đam đánh đánh vô đầu á. Cơ cho nó dễ. Really need to land as many spells if you just right click people. I like that idea. But Weibo going to be able to grab themselves the first Drake. Should mean the scuttle here as well from Weiwei. It's getting double duty done. Supreme control of this bottom lane. Yeah, this all goes back to the level 1. Light and Crisp playing it out early on very, very well. And one of the things that we haven't really talked about yet, that the Draven can struggle with, is not having a jungler that can enable you. As I say, that Owner is in top. Yeah, Zayas dashing forward, the needlework is out, Snip, going to connect, but doesn't do too much, and in goes Owner! The flash, oh, was incredible from this guy! Only gets taken down to, oh my goodness, about 1 health, but will be able to walk away, but I don't think he's going to be excited about ganking the Shy anytime soon. Không, nguyên khán đài, nguyên cái đó tiếng nào nguyên khán đài luôn, chứ không phải từ Trung Quốc đâu. Vì là sai bán mà. Không một biệt thự Quá cho là sai. Không một biệt thự cho là sai. Không hiểu sao nguyên quay lính to gì mà dẫn lao ra vụ được. In the 1v1, and that is such a costly death because he has no TP, gives up first blood with 2 stacked waves at his tower. That is catastrophic for Weibo's chances. That is so initially he outplays it, gets the Q while dashing back, denies the fear. Not only is it Zeus getting a kill, which in this tự tin á, canh được cái đúp, canh vào cái đúp. Chứ cái này trade đúp đúng. The first ult on Nocturne is so big, he gets his early ultimate hunter stack. Rất hỏi cái đúp thôi. Có cái biệt thự cái mặt tươi. Yeah, I mean, he eat in, right? You could just stay at your tower and farm it up. He didn't want to lose the wave, but he's the one who goes aggressive. Now he's going to get zoned off the bot wave, so T1 punishing so heavily here. Cái đúp nè. Không tính được cái đúp. Nè, quả là không tính được cái đúp của thằng rớt, chưa tính được. Nó bữa vô tính giết luôn rồi. Ác quá. Rồi luôn, nổi nội tại luôn rồi. Getting way Nổi down được 2 in this vàng game thôi. now as Weibo have their bot lane up top.
Zeus will not be Hay able to không? survive here. He is healthy and he's got the ultimate back. They're going to look for it though. Yeah, we'll see Đài what he can mở get done here. đâu, The có Flash gò Twisted mà. Advance comes in, and now Zeus just trying to do what he can. Mới to đài stay xong á. alive. It's Trời working. ơi, không được And nữa. he's going to be able to dash back towards the minions. Now Faker turns up. He's got his own nature's grasp, but Xiaohu is Đó, going to phải join tốt, this nước one. rồi, And phải Zeus is running the wrong direction. We'll see how much time Chạy he's vô going trụ to be luôn. able to buy here because Gớm quá vậy. this is Ai an ăn mạng được, execute ăn. as he heads Chạy toward hắn the vô trụ turret. luôn. And there it Hàng nước năm nay cái năm trước quá. Oh my god, everything is going T1's way. It's Phải the nãy có Shy gờ có gờ shows giết up được in một the á. third lane. Top Đúng lane rồi. didn't work, bot lane's not working. Phải Check out mid lane. quả nãy đứng nguyên đường thẳng không mà. A little bit better here as you can see Ona walks away with half of his health bar. The Shy Cái pha able đó phải to cơ mà win nãy out tôi in lên that mà có one. rời But lại man, lên that 3 was thì a chết luôn. lot of things Chết that luôn rồi. happened. Chronicle, break it down for Một us. đó ba. And it is Weibo opting in when Solo they've kill, phải already không? Solo gotten kill. a win, trying to get too much out of the play because yes, Guma gets a kill. Phải cơ không The né rồi early không? cash in for the Draven is really rough with the Shy going down, but they got the Herald. They can play it a little bit slower, try to zone away Zeus, and then crash the Herald, get it on the plates into light, and then try to play from there. But they try to get more, and it backfires. And I think they're feeling a little bit of that sense of desperation. You lose game one, things start going bad in game two. You feel that you need to get even more. But T1 in such an incredible spot here now. And that kill for the Draven was so critical because Draven from behind is such a weak champion. But when you're able to snowball, it can really be a different story. And he's now 300-400 gold ahead of his opponent. Yep, exactly right. And okay, Faker diving in here towards Xiao. Of course, this is our featured matchup. Thanks to Mercedes-Benz. Đi xạo. Some scuffle, Tự but nhiên not ông quýnh too xong much game gì more cái phải cơ than nhiều that. con người khác. We are just going to back away. So I got a little bit overexcited. That is fine. Carrier going to be snared here for a moment. Scumushi down here, like you say, with that Quá shit. extra money. Lúc nào chán không? Draven didn't work Áo out for quýnh him cái last hơn time he nổ played, cái nội of course, tại in hơn the 400 finals vàng against luôn. Gen G. Đợt đánh tứ kết là Faker quýnh nhiều gì hàng rồi. Đó thì tôi tính là tôi tí kết thôi. For the Ocean Drake. Còn mấy đợt trước Weibo thì already picked one up early, and with the Kalista, he's going to try and opt into this. We haven't really Đợt trước gặp nó hữu nhẹ seen ký không mà. aspect, between these two teams. I think that both teams have Switch some tay parts that tay feel một like gặp they ai scored đâu, really gặp well, toàn particularly the đối setup. thủ người quen, nhẹ không nhẹ ký thôi. Remains very high in value just by the virtue of his ultimate. But on the flip side, particularly Ủa, with Zeus má đập already cái quỳ. getting ahead and Owner starting to stack his ultimate hunter. If Weibo don't snowball objectives early, I think it's going to be such a bad trying to play this T1 because they can get so much on the side and collapsing becomes really hard because of the Nocturne. Mắt Huy đánh với cái đợt mùa đầu mạnh hơn. Confusing because he gets out of the Kirchi shard and now he's going into what looks like a Leandry's here. So it looked like instead we've backed off like 5 patches or something. I think we've seen this before. It reminds Hay me đánh of chinh what phục, Showmaker tụi nó đánh used toàn to mắt do. đúp I mà. think it was LeBlanc, might have been Ari versus Galio, where you go fleet and early AD just to have Ê, mắt có xe, ổn vậy? but it is a lot of gold that you invest, and as we can see, Faker, not even taking into account first strike gold, has been able to stay on parity on the Sylas. Absolutely, and it's going to make it that much more difficult when you're talking about in the 5v5s, dealing with Guma and dealing with some of these champions in the backline that he's going to be trying to burst down. That job becomes that Nếu much Faker úp harder cái when Huy you e, have Faker úp mắt Huy mắt e. Đúng rồi, mắt Huy là phải mắt e. Completion. But it is going to be Weibo taking the second dragon here. We know it's not going to be a Chemtech soul, so it should be a good one. Yeah, and it's also going to be a teleport. Má có bài mới rồi, học anh cơ ơi. Faker turns up. Nature's Grasp going to guarantee the dragon. The hostile takeover chasing Weiwei, but just Phượng chơi bắn đúp disappears mà. chậm quá. gets there. Ông mắt Huy ở đây. Cloud Soul, love to see it. I could imagine Rồi, that chân mạng thiên tử Weiwei's rồi. pretty upset about that, but Còn gió luôn rồi. we're taking the Drake for Water's sake, and there's a fight towards Rồi his độ top mới side. xong rồi là sai nữa rồi. Taken down to about 50% health. He's trying to avoid the potential needlework. Nó phun ra mấy lần None kim, more ba lần remaining. đúng không? Zeus is going to back Ba away. lần kim. But remember, we Hai teamed lần up with Amazon Web Services for a new Cái campaign kim called xài rồi, The cái Drake. kim đầu không có ấn tượng gì đâu. Nó xài cái kim đầu không để ý đâu. AWS will make a donation to water.org. That Drake was the Bây giờ có cần 47th phải Ocean đánh Drake rồi mới slain kim since được hay là cứ thả kim 2023 được hết luôn. Swiss stage. And Thả we kim can là được. have it both ways. We get the Ocean Drake and still a Cloud Soul. I know, isn't it glorious? It's beautiful. It's absolutely fantastic. We've washed off the Chemtech with the ocean, and then it's now windy. Now we're enjoying ourselves in the breeze. Nó nhìn vậy thôi chứ cái team của Well, and Zeus from this far ahead of the Shy. Thì không đáng mà. It would be terrifying if he's going to be able to get that. It's actually so good Bye, on shit. the win. Weibo Nhìn tiền chạy vào túi ngay là thấy thua rồi. He could just be dead again. Frost gets the slow. Chain Lash is going to come down as well. Faker doing a fair bit of damage. Did invest his stolen ultimate there. I believe it was probably timing out relatively soon. Trying to get some value as in goes Ona.
Finds the paranoia, but you can see the Shy is going to be all right. He even gets a cheeky little shield. Càng there đánh with the Light not wanting to leave it up to chance. Càng đánh. This Aatrox is going to have such a tough Đúng quá, càng đánh Weibo càng thua ơi. He's doing it from very far behind. You know, closing in on 40 CS deficit. He is going to be obviously able to pick up some of this to even that out a little bit, but the additional kill is also in Zeus' pocket. And this is a matchup where, as the Gwen, when you get through those earlier stages, you can outscale. When you're getting towards multiple items, it just kind of gets better for you. So the Shy is going to have to turn in an incredible performance. Bắt cái bảng lên đủ ao tiền rồi hết rồi ạ. It is heavily had a really good game one and is set up for success here in game two. And I tell you what, if you're a Zeus Má bắt cái bảng lên nè. absolutely fantastic that he's having this. Rồi tiền chạy túi xăng rồi có nghe. Cái đâu à. These have been the times where he has crumbled in the past, and so far it's been back-to-back games where he is the guy. And this has been the story for this T1 roster. You know, they have been so close so many times. Có đam không? Times they have lost in an international game 5 and not been able to claim that big title they've been chasing. Bán luôn à, bán luôn à. Yeah, another teleport to come in here as they do manage to Bán luôn eo điện rồi. We'll see whether Weibo can get themselves out of here. Light going to be hostile. Lên thôi à. But he's the only one, and now Zeus looking for the target. Faker dives in though as well. He's going to collect the first with the help of Ona. Má cách chơi của T1 mạnh quá gì. Get the objective and only lose one for now. And Weibo gonna be happy that they, at the very least they did get the Herald, but they did have to invest a lot. Teleport used by T1, but outside of that, and Gumayusi's plans not too much look on the other end. No flash for Weiwei, no flash for Light. Those are going to be big cooldowns in the possible fight for Soul Point, but I think Weibo was going to be looking for in about 2 minutes. That stolen Maokai ult from Faker got incredible value. Weibo was kind of panicking. They had to make a run for it here. And Weibo are able to secure it, but it's Faker on such a good angle, coming in from the top of your screen, able to find this stolen Maokai ult. Weiwei uses his to just try to disengage the hostile takeover, but look at the angle here from Faker. Everyone from Weibo sent packing. They're trying to line up to avoid it, but the flashes have to be used. And that is with Zhao doing so much heavy lifting. Keeps Keria and Guma out of the fight. Keria was also unable to hit anyone, and he's given me really big barrel energy with the amount of things that haven't been able to hit. But even with that, because Zeus is already accelerated and Owner and Faker rồi, with thứ kia gắn rồi. T1 is still able to push their lead aggressively and get more gold onto their carries. And similar to how we saw last game, Zeus building, he's building more towards that side lane. He's going to be going for Nashor's second. It's not going to be Cosmic, it's not going to be Zonia. It's about that 5v5 straight up. So this is going to give him so much power in those side lanes. They have Owner behind him, and they're going to get side lanes constantly when you're winning that 1v1 heavily. As long as Owner is there to back you up, you're never going to lose the 2v2. Oh, this is so difficult. Dustbringer is going to connect. They do have to use the ulti. Mất 2 cái luôn. Ơi sao thằng Lai nãy giờ nó xài công ty hay là clip nó xài công ty kỹ đâu. Biết sao không? Biết sao không? And that's going to be the đúng rồi á. 41 looking way better. Right, in 25 seconds till the Drake Bị cống rồi đó. And now Crisp doesn't have his ultimate, and neither does Xiaohu. It's going to be really tough, and the flashes aren't going to be up either. You look at Light, he's not going to have his flash. He doesn't even have his cleanse yet. This feels like a really tough one for them to fight, and Zeus is going to be able to knock down this turret on the bot side to get even more gold in their pocket. Rớt nó dập cái trụ rồi. Snip, snip, snip. And down goes the turret. Kiểu đụng, không có thằng nào làm được luôn á, không thằng nào kéo được luôn á. Xét đếm được con John đâu. The majority of metrics right now, as the Red Turtle is going to find itself in the mid lane immediately. That turret bot lane should be answered, and there goes the charge. Game trước á là ý mà chắc tướng, còn game này là kỹ năng rồi. Who's going to do stuff about this? No one. And it's also Zeus getting that turret, the nice first turret, which would be some much needed gold for Weibo. Phải cho từng phạt sai lầm chứ. Lấy đầu kỹ năng chứ sao gọi là tao bị đầu được. Vô game báo à. Mới rồi. Chắc chuẩn bị lấy con Reata hay vô quýnh không? Hay là con... Hay là chuẩn bị lấy con Nguyên? Con nào? Rồi nốt giờ tranh mày bảo cho người lấy đát cho quýnh không? Everywhere the fight breaks down into multiple skirmishes and they outfight, they get all the kills. It is 7-1. They're gonna take the dragon. Mày bảo chắc cho lấy đát cho was working for Weibo in this game.
And it's again, I think, that sense of desperation. They don't have a great vision set up. They don't know from which angles T1 are going to be coming. And Owner has his ultimate available. And there are a couple of key ultimates that aren't there, right? You don't have the Maokai ult, or rather the Senna ult. And that's such a big defensive cooldown. And again, look how they orchestrate this. Faker comes in from the top. Owner turns off the light. The hostile takeover comes across everything all at once. And it's so difficult for Weibo to be able to effectively communicate how to play out this team fight. So everyone scatters. They're all flashing, every man for themselves. And when you go into that kind of fight against T1 with this composition, you are sure to always lose. And I tell you what, I'm really enjoying the use of the paranoia. Lạnh, anh thấy lạnh này. Because something that has been difficult for a lot of our Renata players to deal with is getting in the right positions to get that ultimate off without as much notice, right? Because it's relatively telegraphed. But if the lights are all off and then this wave comes across you, it's not a lot of reaction time to deal with that if everything else is going on as well. Additionally, Guma was able to pick up another kill. So this Draven is by no means the main carry of T1, but now Zeus is fed, Guma is fed, and Owner is fed as well. They're not going to catch here, not going to find carrier, but there's so much that you need to deal with. Exactly right. And just quickly, win probability powered by AWS definitely starting to trend towards T1 in this game. 7-1 in kills, but at the beginning of the game, you could see there on the graph. Má, game nào cũng quá yếu đâu, quay hết. They can claw some of that back. It is only a 4,000 gold lead here for T1 so far. Definitely surmountable. Well, we haven't talked about this Draven. You said it. He's been getting these kills. He's actually the richest member on T1. He's the richest person in the game now at this point, which is kind of crazy. Guma, ông chỉ thấy nó mạnh á, khi mà tem khô á, không thấy nó mạnh được. Không mà tem mà mạnh á, thì đếm có tường cho lần nào đó. Này. Trời. Má phải giao tranh nè. Đủ má lắm cả. Má. Cái này không win carry hay ủ. It's a massacre. Weibo again try to get something, and initially the play looks good, but I think the sidestep there, he doesn't get caught, and with Renata alive, it becomes so hard. While all of that was happening, the Shy was rotating over. Zeus just backed. Yeah, Zeus isn't even here. They decide, hey, we gotta go now. We're falling behind. The initial play looks good as Owner gets chunked down so incredibly low. Xiaohu flying in, but this is the signs that you're talking about right here as Xiaohu goes for it with the last charge there. Both Guma and Carry a beautiful sidestep, and then Crisp gets thrown in, but it's a flash out from Guma, it's a turn, and it is the one shot from the Draven. And the one shot from the Nocturne as well, using himself as a bullet into that backline and secures the kill on to Xiaohu. Also the Dustbringer, I believe, got the kill in the first place. So this Nocturne is just massive. Nè, T1 win thế này mới gọi đúng là T1 nè. Also a testament to how powerful Renata is. Owner can go for these mega aggressive plays, knowing that as long as he kills, cho là win luôn, bắn không, không vô bắn nữa. Build out by the rest of his team. Mới xích. It's gonna be worth it, right? As long as không sao. Cho Faker ngồi đi chỉ đạo thôi. It's gonna be such a value play as long as they follow up, and T1 have been on the same page. Weibo seem like their only answer is just forcing more and more fights. You can't win side lane, you can't win 5v5. Your objective stacking has been stopped. It is getting close to checkmate in game number 2. It's really hard as well, considering the fact that T1 had already built themselves a 1-3-1 composition. There is no comp in the game that is more just because you have win conditions that build upon themselves with a composition like this, where Zeus and Faker can get control of these side lanes all game long. Tempo is something that Weibo is going to have to really master. Nó phải vậy chết như vậy. Yeah, that is a bit of item in it. Trời, nhìn chả biết. And anh em là ngờ vậy. He is going to have to be absolutely perfect to get anything done, because you are so squishy. If you can't get that first kill for the Dustblade proc to be able to survive. Má người ta kẻ, ta tập trung vô là sai chứ rất nhiều chứ. Guma's going to kill you instantaneously. He's got 0 over, he's got 0 HP purchased. So this Aatrox is going to be really squishy. Additionally, Weibo độ gì cũng cúp hết rồi hắn ơi. Lên chì thì cái gì cũng không được đâu, không có mày ra đó.
Giờ một món mà kia nó muốn 2,5 món mẹ rồi. If T1 is able to play it out from here, tôi sẽ have to đánh người try nè. something else because this blind Aatrox, even when protected with bands, just isn't working out. And I think we have to talk about the journey that Owner has had. I mean, he is one of the players that has been so criticized throughout this Nó year. bè quẹt And trong how bọn good? Mời lắm rồi, mời lắm rồi. How good has he been at Worlds? And this whole tournament, exactly. And Mời lắm rồi, hắn mời lắm rồi. normally, right? But this Nocturne performance, he is playing reserved. He is going in at the right times. This is an Owner that is playing extraordinarily. Game sao hô? Game sao hô được? Bởi shit, C1 T1 là nó hô không biết luôn á. As we get a charm. Không, sao tôi đi cái nào đi Bởi cực. But never mind. Ai Nothing gì à? too much more going to happen. T1 with the opportunity to stack 4 Cloud Drakes. ai gì được. Chứ không phải là Hypercar bất làm ơi à. Cái team quán luôn. Cái gì? Nhịp độ với cái chọt cổ máu á. Spotting out the members of T1 moving back from that Drake. Vừa kiếm nếu đi mấy con bóc mình á. It's 25 minutes into the game and T1 hasn't gone for a Baron Con just này yet. đem bản You nào can see được. they kind of changed a little bit. Đây thì gặp Very reserved. đây thì gặp. Cái vậy Faker quýnh đang nhịp độ mà. Nhịp độ đúng không? Đúng rồi. Nhịp độ với gặp đó. Mấy kèo trên I think because they were near the Baron pit though, they have Rebecca. So Kaja might be playing around that now. Oh, okay. I thought you were going to say it counts as them starting. Just walking by, saying hi to an old friend. Trừ Faker. But it's just been so fun to watch T1 because they have been on the forefront of these matches, right? You know, Keria. Độ chứ, quýnh tới luôn Faker chứ. He was incredible, being able to bring that back, being able to have Owner on Lee Vô liền, tao phải là Faker lại Lite. Draven, being able to see these iconic picks and their comfort is working out so well. Faker bạn Lite. Má, nó nhanh. Má, nó bắt nẹt anh đời sai. Má. And because the rest of T1 is standing guard, Weibo can't try and turn the fact that Owner is towards bot into a Baron, so they just have to watch their teammate get killed. Rồi nhìn mặt like kìa, rồi nhìn mặt thằng này quay kìa. Hex Drinker as well. Xanh này. Nhìn mặt quay kìa. Đúng quá. Xanh giái mẹ rồi. Just ridiculous. Like đúng mặt. Cái mặt đéo có tiếng siêu luôn. Just a nightmare for them to deal with. He has the Cosmic Drive finish now. Được cái danh hiệu áo quân là được. So far ahead of the pace of this game that no one can concern. It just felt bad for Chris. Every time popping a Sentinel. Mặt đéo có tiếng siêu luôn. And he doesn't even get to watch because Không có đam rồi. Con dốc lên đầu dưới này không có đam rồi. Không sao, lên đầu kiểu nào cũng cúng á. Mình này nó chỉ bóc thôi à, chứ đâu làm gì nữa. Team nó không có thằng nào mà có kiểu đam dồn cái liễu. Guma không lên giày luôn. Guma đéo lên giày luôn. Má, có hưởng địch quá. And the problem for me now is that Má tôi đang đánh Weibo một gần individually they can pick off very well. Cái vậy, sao nó có gần? Đừng bích con quen đâu chứ. Right now that's not the case. Để đánh là chắc mà thấy nó biết trường hè. Thì bích con quen vô. Tao hô. Sửa lần hả? With these Rens into the back line, but T1 just took a Baron, they got 5 out. And Gwen truly is immune. Cái mắt FTK á. Zeus doesn't care, dives into multiple people and uses his Nhìn thằng gì đó. Guma không làm được gì nhiều nhưng mà khi mà tem thất bại rồi nó là cái điểm kẻ điểm chốt chặn cho cái tem nó để lui về. And if they had items that might have been enough, but instead they just have to watch T1 walk it off. The only thing invested is a flash and a stopwatch from Faker. Exactly, and Weiwei just can't actually close the gap to even contest the Baron because the hostile takeover comes through, then the Stolen Malchiles comes through. By the time he's out of CC, the Baron is already gone, and Zeus is running rampant in the back line. T1 just getting further and further ahead. Guma still doesn't even have boots, by the way, but he does have a Bloodthirster and 3 items. Okay, yeah, Kamushi just having a good time, and he knows Ôi, nó ăn 4 kéo cái con cúc luôn á. necessarily. He's just been able to sit back. Guma đáp chắc một rìu khi một đánh thường là thằng Rip đi á.
here on T1 now. Be prepared. Everybody else actually bought boots though, which is a little bit of a shame, not making up for it. The Red Bull Baron power play already at 2-2, 2-2. It was actually cool that I looked up at the top there when it was a whole lot of twos. And 1 minute until a potential soul point for both teams. T1 at a 10,000 gold lead though, or at least very, very close. Should be able to grab advantage and secure that for themselves. And this is the problem. Once you fall behind against a 1-3 comp with a Nocturne, like what do you do? If you try to collapse, Nocturne presses R, you don't know how many people are coming, you don't know how many people are responding, and T1, they're looking for more. Yeah, Shahu already taking a bit of poke damage. Light will turn up. As 4 members are here, teleport a bit not available for the Shahu. They dive in, the turret goes down, the needlework just rips the center to shreds, and Zeus just by himself destroying everyone. Tới luôn, má quýnh tới luôn, đéo hà. Má nó đéo hà, nó đéo có biết hà. Má. Má. Đéo hà, nó đéo có hà cho. And by the end of that game, the kill score is 1-14. It's a little bit even more one-sided than the last game. And T1 really on the back of Zeus, the man who had been performing less good, we should say, in some of these finals in the past, really showing up here today. This is exactly what we've been touting for this guy for so long. But T1 are 1 game away from clinching their 4th Worlds title. But before we get into break, let's have a look at some of the amazing behind-the-scenes footage of the finals teas, thanks to the Oppo Cam. Xong rồi, đổi view rồi. Từ từ đợi xíu đừng có mất ngày gì để quýnh không lại con Uri ta. Không lại thiệt mà. Khó lắm, cái nhìn vậy khó đi lắm á. Phải cơ lắm á. Không có đi lắm, ý là không có ăn được á. Khó đi rồi đó. Sao thằng này không binh? Má 4 giờ quýnh 5 giờ rưỡi xong mẹ hay dán. Lộn quá. Win rồi em ơi. Thì win rồi. Quá đã luôn. Không để lại 3-0 thì hả? 3-0. Vậy. Ủa sao chung kết nó nhạt quá vậy ta? Tuần trước là chung kết sớm rồi nha. Chung kết Tuần trước là chung kết sớm rồi. Nhưng mà em thấy là Weibo bị áo chèn chiếu. Em dưới. Thì đúng rồi, tuần trước là chung kết sớm mà. Bãi cức T1 quýnh giờ có thằng Viên Đông cản được chứ anh Xiên chứ con nào cản nổi đâu. Bãi cức. Đúng rồi, thằng Viên Đông. Còn bên kia đừng có thằng cho xin. Mà tại sao nó có há thằng đâu, nó há miệng. Nó há miệng. Vậy là ít nhất thì nó chỉ phải đang được. Đáng tiếc hôm nay phong độ rớt không xuống. Đáng tiếc. Rất đánh. Mình chỉ không. Đổi view hả? Ghi đổi view vậy? Sao chưa đổi view nữa vậy? Đổi view kìa. Người ta nói là bà sai ở đâu để sai hết rồi. Không biết hóa gì hết trơn. Có Will Morgan không? Nói shit, Will Morgan hả?
Má ngay chung view nó vậy, coi view faker đi. Đẹp rồi. Chắc là đại sai nó há hạch người. Tôi bọt ra mít báo tôi coi. Cao ao kìm giùm quá trời. Má rừng mà quýnh giống Honor nó siêu đẹp. Con này lên gì? Gì? Luden là chồng em vô miệng đi. Có khai giết 7 có cũng vậy, lên cứ lên Luden. Tự tin lên. Nhìn faker đánh mà tự tin lên. Đúng vậy, Luden không cần lên Nanaso ở nhà. Không lên Nanaso luôn hả? Đúng rồi, Luden xong rồi một bánh nhỏ đâu không? Chơi kiểu một pha thôi đúng không? Chứ không phải là chơi lâu dài đúng không? Đúng rồi. Cầm nhịp độ á, nên là Nanaso không cần thiết á, ông có thể bù đánh bằng cái nhịp độ. Chứ ông gọi tầm 2-3 lính là ông thấy à, không có thiết ông đánh đâu. Ở đây à Bảo ơi, ở đây à. Yeah. Ác người ta. Ủa cái sáu full với E hay full top gì mà đây? Hả? Full E hay full top? E, ông bơi nhiều chứ không phải ông đúp nhiều đâu. Đúp có nó tăng thêm đam mà chứ đâu có giảm một chiều đâu. Cái E nó giảm cái giáp á. Ồ, nhưng phải E nộ mà, phải giảm giáp mà. Má rồi. Ăn được nó ra. Mang bọt. Ồ, sao bọt hả? Gà. Tao Ý là có nói gì. Đúng skin rồi, đúng skin rồi. Faker đâu có chửi người ta đâu. Ôi ông ơi, gà thì nói gà. Mặt nạ hay là này? Mặt nạ cái gì mặt nạ? Thôi hay là lên dài đi, không được. Dài đi ha. Bắt cho nó một câu liền, phải cất mày đánh ít bơi, mày không kiến tạo cho tem ăn à? Mày ăn à? Mày ít bơi mày ăn mày à? Rồi bây giờ chơi được rồi. Madam. Thành giết đâu phía kia luôn. Còn mát không Bảo? Ôi trời ơi, cái gì vậy? Nó sập. Cắm con mắt cái giữa đi Bảo, cái gì ông đẩy về tôi đây xuống. Không cần đâu. Nó cào đạo ha.
nổ cái linh hồn mà của hập mà chết đúng rồi. Được, cái này mà đánh được, cái này đánh được rồi. Cắm mắt. Cắp mắt rồi. Team 1 bất bại. Sau đó cần tiếp. Morgan chết rồi. Morgan nằm xuống rồi anh em. Morgan mà nằm mà chịu. Không còn là cá sấu luôn. Anh em Faker là đánh kề mình nè. Phải cứ biết câu hỏi nữa, thằng này biết cái nói chuyện Thừa Hải chứ. Anh Sen nói mấy chuyện Thừa Hải quá anh Sen. Vậy là Tiên Sen đây. Vậy cái nào không mình thấy anh em. Có cái hình phone nào không được. Rồi thằng Ori á nó đem cái trái cầu trên người á. Xong tôi bay lên tôi đẩy nó về. Đi Được. Sai thái mèo. Rồi, nó đó luôn rồi. Anh ta kêu bú mẹ kìa. Hay gì đâu ta? Hay ghê quá. Không vào được. Ủa anh Tâm luôn rồi. Chắc lo bà chị á. Tâm thấy cái gì Tâm tức quá. Anh Tâm tập tình nhân của nàng cái Tâm cũng đấm mặt. Lắc kìa. Tới chủ nhật chắc có gì rồi. Giờ anh kia lưu đình lên phạt ha ma. Sao Faker Surima shuffle sai chứ ta? Làm combo đúp e lướt sai chứ. Chắc biết cả. Chết mẹ. Bởi vì đó được đó là thì ta bởi vì đó là rồi. Chứ mình làm không tự á. Không được gì vậy. Anh em không làm được vậy. Tưởng em sẽ làm cái Sao được? Oh shit. Về luôn thôi. Bởi vì anh em là Faker đi tên. Faker bạn like xong Faker bạn review được. Đúng rồi. Review. Ai bắn nó liền. Lên gì tiếp theo? Lên ngọn lửa hắc má gì? Hắc má xong mua hủy trên luôn. Phải là như vậy đó. Không thì khai dứt thì ông sợ ông lên mảnh nhỏ phu của đồng hồ cát. Sau đó ông đóng khẳng luôn cái mùa hủy ông chơi nữa. Hai chị em nói dập điệu nghe nam tự. Anh con thì nó nhiều quá. Anh em nói dâm quá nè. Dâm tôi bằng sen được. Phải không? Nào là bạn ơi. Em nói dâm chứ này sen. Sen nghĩ toàn cái gì đéo dụng sen. Em Hàn Quốc đi. Ăn cái gì? Nữa là đoàn Quốc nè. Hàn Quốc thì anh em đi ăn mì độ đi nè. Ủa mà gần nhà anh em có quán Hàn Quốc nào? Thấy rồi. Lẹ vậy.
Có bò bung bung ghi không nhỉ? Mà đúng là người già ok. Chi đen. Mà cái đó không đúng rồi thôi được. Con sen vào thôi. Morgan lại nằm xuống rồi. Cái gì? Morgan nằm xuống rồi. Mà Nó lên 2 thằng không bảo. Morgan dở mà lên 2 thằng thì Morgan không có xử lý được chứ. Mà nó có kỳ chất cơ bà lại ơi. Cắm mắt xuống đi Bảo. Ôi tôi ra. Thôi nó về. Chó từ bọt nó lên đến phía mạng nó kìa. Nè, bữa đang mừng đi. Bữa đang mừng đi, ăn mắt siêu thôi. Bảo. Tròn rồi. Về bà ơi, nó phải gọi xong. Nè, cản lại tôi nè. À, ông lại gần tôi, gần tôi. Ừ, hay á. Bén quá. Thằng này đi. Ủa, nó làm gì vậy? Bị điên á. Bây giờ mình chết nha Bảo ơi. Sao chết nổi. Không hiếu tóc đánh đúng không? 178 tóc đánh luôn kìa. Không có nên so 170 mấy kìa. Hỏi anh Tư rồi nhanh đi. Mày chạy đi đâu? Trời ơi gà. Hết đá rồi, phải đó hết đá rồi mà. Đâu có sao được nữa. Thôi. Hồi giờ giết ông đó nghe. Sao giết nổi được? Này. Má, nó còn lát nữa mà. Đủ hướng. Quá nhiều chưa. Bắt xe luôn. Đây rồi, cái này gậy quá khổ. Đúp. Tôi tới rồi bà Bảo. Tới luôn á. Cái Morgan áp lực quá mà. Có mình không tới rồi. Mấy vừa nè auto 40 lính rồi không? Gì đó vậy? Tôi biết nữa, tôi tưởng cái trụ này sẽ giữ tôi an toàn. Cái trụ nó chịu à, không có giữ được đâu. Trải nghiệm lần đầu đi. Hắc hóa luôn. Rồi. Một đêm suy nhiên phép. Cái đêm lồn này. Tụi mày cứ mua hay tao đẩy về tụi mày đánh mà. Nếu mà tao đẩy fail thì không đánh. Vậy chứ. Nghe nó đại yêu quần rồi chứ. Con gió đẩy kìa. Con gió đẩy kìa. Cái faker mà thả cái đúp nổi xa là thả bên tường á. Hả? Sao? Phải chưa win. Ơi. Tôi không tranh đâu, tôi sẽ farm. Tôi là Châu Vi. Có cái nào do nó giết tôi không ta? Do nó giết được á, nó mạnh lắm mà.
Rốt cuộc có mạng luôn à. cuộc đời của tôi phải làm cái gì đây? Mà ông gánh đa tem mà ông dám đút cái đầu lên ông không chở tím. Thôi chợ đi, chạy đi. Ông Cái gì vậy? Đi, có gì đuôi? chết rồi, chết rồi. Chết chắc rồi. Trời. Đó cái hơi này chết chắc rồi. Thằng AD này nãy không bắn thằng Khajit, nó bỏ thằng Khajit. Có rồi nó khóa nó mới khác biệt rồi. Nghĩa đi chung với team đánh không hết rồi, kéo mà muốn bay vô á. Để kiếm cái nào bay vô. Ấy, nó chết nè. Cái nó mùi gì? Bây giờ tôi phải làm sao đây? Đánh xung quanh tôi đi anh em. Tôi sẽ nằm xuống. Con gà đem khỏe nè, quấn xung quanh con gà đó đi chi. Đó. Tìm được cái video này không? Lên top đi. Tôi không đi được đâu. Tôi kẹo luôn. Đây tôi xuống luôn nè. Nhét nhả đi. Trụ đó. Nhả rồi tôi qua. Cái e không coi trụ ra. Cái e có tôi đâu. Nó chặn rồi, nó chặn e không? Nhưng mà phải có giáp luôn hay là không có giáp luôn? Có giáp nhưng đập xíu bởi à. Cái ông xếp vô cái e, ông đợi vô cái e ông á, ông coi bao nhiêu giáp kìa. Nhiều mà. 100 giáp. Ít quá. Ủa, không nhiều nữa hả? Chặt cái đúp là không hết mẹ cái siêu đó. Rồi, tới lúc phải đi chung rồi. Thì mình nó bắt đầu đuối rồi. Đó chính là Lucian sao? Lucian thì chịu rồi. Năng si đồ. Đến sai. Bên Weibo là bích thì con Asia. Đánh nha Bảo ơi. Bích luôn con bạc luôn. Nó đẩy tôi ra rồi. Nó chết. Về thôi. Đi đâu đó trời, đồ bùi này. Gom đi. Nó kìa, bắt rồi. Đừng có đẩy gần. Cái này. Thôi về. Đủ Máy màu gạch chết rồi. Vô insert cái làm cái. Chạm rồi. Ôi cái gì vậy? Tôi không dám đánh luôn á. Bỏ đi Bảo. Shurima's legacy will endure. Đời ga không kìa. Nó BK không kìa. Thằng gì ta? Babet nó BK không kìa. Defend đi. BK với ông kìa. Gã đấm nhau không kìa. Này phải lên đầu hồ cát rồi. Chính là tụi mày là người quăng mà.
Về nha. Ồ, hoàng tử nó mày nét luôn hả? Ồ, hoàng tử nó mày nét luôn hả Bảo? Không có. Ủa làm gì trong đó vậy? Cướp. Gì á? Ông bấm chữ Z đi, ông bấm chữ Z đi, ông bấm chữ Z đi, lăn lên, lăn chuột lên. Làm cho hay gì không chơi. À, thua rồi kìa. Thua rồi. Má hiền vậy, hiền vậy, game này ông hiền vậy. Rồi, tại sai cút rồi. Hiền sao hiền? Ý là nãy giờ có combat được cái nào đâu, tụi nó toàn chết trước không hả? Không, không, ý là cái nút enter ông hiền quá vậy. À không rồi. Cái nút enter ông hiền á. Enter tôi hiền đúng không? Đúng rồi, nút enter ông hiền. Tôi đang lo tôi farm mà tụi nó đánh gì chịu rồi. Nút enter ông nó hiền quá. From Kennen, there's just no way you're gonna get out of that long lane. And we'll see if Wei was able to maybe make a play towards bot side as owner making his way over to mid. He's gonna safeguard forward there as Faker dashes in and Xiaohu will survive. Faker just managing to walk away as now they Nó come kêu in tôi all cầm the con. way. Cái ra của tôi kìa. Nó kêu tôi cầm con Aji đứng chọc cho nó chạy về. Phải chu Bin. Con người cát mà nó có khả năng đỡ đạn này tôi đứng tôi chọc. Tell you what, that was a pretty cool looking grand entrance though. Cái view nó đầy đủ đồ rồi. Chính hai cái quy là cút. Nếu bắn cái quy là đủ cút He's been the player that has really impressed me the most here on Weibo. He keeps trying to make these plays and it's been kind of the saving grace for Weibo in the early game with how much they've been pressured. And you have to say, it's really concerning to see the Shy die top lane once again here with how Zeus has been playing. If you cannot keep this guy down, he is just on fire. But it is Zeus with no flash and it is Crisp up on top side. But missing his ignite, I don't know that he can really... Ông Hiếu thằng bày chữ E kìa. ABCD. Kim chữ D chữ E kìa. On top of the ward that Weibo already have, and they know that Ông this Hiếu. is where they need to defend, right? You can see the Shy with a couple of wards already invested here towards this top side. Now underneath this turret, Zeus finding these little cues. Magical Journey, definitely a possibility, and Weiwei wants to take it with Crisp here. Let's see whether they can get an angle. 3 versus 1, he does try and get out. There's the World Ender. He's trying to avoid all of this CC, and it's not going to work. There's the kill. Đây for rồi. Weiwei.
Really good nhưng mà đâu communication phải there thua from đâu. Weibo. They know that Zeus wants to try and get the wave in, so the Shy is Tưởng setting con ra himself chống up này của as được juicy chứ. bait, and Zeus takes it. But the question is, how much do you lose bot side? Because we talked about light as the hope in this game. Rồi dùng rồi đi Light now đến is không getting mà. fully zoned off the wave. They Ác lose ghê. the dragon as well because there was so much time spent Đúng rồi, giờ topside. đang cầm anh chén anh They're going to phàm lose để at lên least đồ one led plate của bot, bot. maybe Sam lấy cái two, stack của and ông ta. likely most of, if not all of this wave, because he's totally zoned off until Crisp arrives. So, yes, they do get a kill on top side, but T1 are taking a lot down here on bot as well. And it's not going to be a Cloud Soul this Sao time còn around, nguyên gentlemen. mấy It lính is nhỏ. going to be Cloud Drake coming up second, so we will get a different Soul. We'll see what that is going to be a little bit later on. Zeus comes back up towards this top Ăn side, hết about rồi. 20 CS Mắc down. một So the con. top lane Camera that này Weibo hơi- have been hơi focusing on is kind of working out, but like you're talking about, Nó đi cướp so hoài much luôn is á. going to hinge around. Light does still have Má, the gần như CS nó hay nè. advantage. That bottom Nó đổi side đi chơi ha. certainly is somewhere that T1 can play through. And this is also where the early kill in Light, I think, Nó makes đổi a đi real chơi thấy được, difference. xong cái nó chơi cái này hoài. Because the fact that he was able to get that kill means that even with him having to give up some of his laning lead and Gumayushi picking up a plate, still going to be in a great position. Guman Carrier though, Phải cơ chứ, có ly luôn hả? control as we do have Weiwei here again. Má thằng già mà đúng. Time and time again has just been pushing out. Nhìn này hô CS thực ra chắc là đang ỉ lên đầu thằng siêu hô lấy cái lợi thế cho Honor hết. So that entire wave is going to be denied from Xiaohu as it comes in towards Faker, and that's going to even out a lot of the CS Kèo in này that con mid cho ly lane. hơn. We can also see that Lên được Ono tới đây is in là that ly hơn. area as well, so setting up for a Không potential làm gì gank. phải You cơ can see hết, Chris phải going to cơ come up nhìn thoải mái. and make sure that this mid lane is going to be sorted out. Đó, phải cơ là phải đẩy lên cho thằng Honor lấy cái thế á. Satisfying Q. Oh, Faker doesn't even let us see it. He just wants to deny even more CS if he can, and now Zeus cheating down. They're trying to get vision on where Weiwei chạy hết is, and lính they của know he's Faker not vậy. going to be on the top side Ghê jungle. á. Owner is there, Zeus is there. À, đánh Carry thiên is giả there. lên Rip đây, à. cấp 6, So lên they cấp can 6, lên now cấp 6, lên move cấp up 6. and potentially start up Cấp this 8 rồi, cấp 8 phút rồi, 8 phút rồi. Zeus now back towards Ý là his nó top lên lấy side cấp with 6 nữa, Ono lấy thiên in giả này. tow, wanting to get a little bit of revenge, and even though First Blood came in, the Đúng Shrine không? still Kia ra has nó hay CS xài cái bài advantage. lắm. Lightning Rush Cái bài to kỹ get sư him giải out of ra, there. xong Arizona cái chạy gets lên mini mid stun, kick into the wall. nó... That is going to be the execution, but the ultimate is going to be there from the Shine. After the flash, he will survive, and now it's Weiwei's turn. Can he actually get this one as owner? About 50%. The safeguard to try and get out the flash, but the knock-up, it's still there, and Crisp comes in for the kill. They get some knock-up. Zeus will survive, but not the least in. Meanwhile, on the bottom side of the map, the Blade Caller not quite there for Gumayushi. Picture in picture, as you can see it. Faker looking for a little bit more. He connects the backflip. Game này hả Can? Of the backflip. Cái con bé quét mạnh quá. Nè không, thằng kia ra lúc nào nó cũng cấp 6 trước rồi tụi bọn kia. Really important moment here, because Nó with tính Belva, if you cái want to get those early quay heralds, it's Hay the quá. Shy actually turning it around this time, staying alive for long enough for reinforcements to come in. Mà cái giả Owner này and hết Zeus bài à. don't Cái actually pha get the tình 100 đó. to 0, and that is the herald Quên going cái- over to Weiwei. Yeah, Light Bắt E rồi, con má bắt E rồi. Ủa? And when you do Chưa có have hỏi the em. Má. Em mới hỏi. Mà khi để dành tiền, nay xả tiền luôn đi. Gumayushi, Ăn so đi. he's going to be going back, but still just a trade of ghosts in the end. Very close stuff. I mean, both of them had committed their ults in that previous exchange where Guma was chasing Trời, him down mặt in that chán bot quá lane. này. But this is Weibo on the brink of Game đâu rồi? despair here in a match point game, being able to stay alive. Má, cái Nice pha nét này hay sidestep quá. on that Q Đúng from là the chết Shy was so clean as he flashes out, but not so far to let them out of that ultimate. Weiwei goes in, everyone no, tốc is biến. piling up here, but it's Crisp who arrives first. And it's the failed flash from Owner, right? Just on the edge, sets it up easily for Crisp. Even if he does hit that, I don't know if he gets out because he still has to walk past the wall. Crisp might have been able to clip him with how well he has been playing in this game. And a really big win for Weibo because they're already ahead in gold, but the fact that they will be able to utilize this Herald for a really big gain in the side lane with the pressure that it gives to Belva, going to be a really big win. You can see the Stridebreaker complete now for Weiwei Because as of well, Mythic, having yeah. that Mythic really powerful on this champion. You Chào. queue up on top of them, you Yeah. slow them down, that sets up your W Lóc, very, lóc. very nicely, and you can usually get a full E channel with that. So Biết sao nó gọi là we'll lóc see if hay lóc Weiwei không? can stay aggressive Yeah. and if they can keep the Shy Phá. in this power position that he has created slightly for himself. You know, not obviously at a massive advantage, and Zeus doing as Zeus always Biết does, gì? building lethality. Yeah, Uống he nước từ does cái very bình much 500.000 like nó to ngon have a hả? bit of burst on this Aatrox, but I like that Weibo just Okay, rồi, stuck to rồi. their game plan, right? They're playing around topside, Nước- they're nước getting dùng the với ông, Shy, like you say, into these positions. And even though Zeus isn't necessarily ridiculously far behind, as you can see in the CS, it's pretty close. But still, the Shy will have Mà these bút very quá. impactful ultimates, and Weiwei is the benefactor here, sitting at 1-0 and 2. Able to get some control on this Bel'Veth, and we know she can be devastating if she gets ahead.
And it's just been kind of this return Cái này to hả ta? what Weibo showed us in the LPL, this play towards topside, this focus on the Shy. It hasn't been about going towards Light and Crisp, and potentially that is because Guma and Keria are so hard to attack in a lot of these situations. Oh, Q going to connect there. Nice little knock up as Keria tries to find Ui, it. There's hay the kìa. quickness onto two. Ui. The kick gets the knock up onto Xiaohu. The Empress Divide only gets Ona, but that will Ôi, get him ôi. out. But Weiwei's not going to be Giáp so lụm lucky. mạng luôn. The Shy got in here and now he might be in trouble. He breaks the chains, but is he still going to be able to get out? Gumayushi decides he wants to fight Light. Rồi rồi xong rồi. Thành từ đâu game bây giờ vậy bú hai mạng hả? Weibo lose out on the fight. And while Ủa, the quá game trời setup búa is luôn. there Quá this trời time búa around for Weibo, their early game looking a lot Ủa better. rồi. The skirmishers, they're still not able to Rồi cuối make cùng work được sai of Giang Mỹ teleport thì đâu. coming in. Yeah, teleport from this top side of the river. Xiaohu coming in, looking for the opportunity. Video Hu không có gờ nữa sao đánh? Game 1 thì nghĩ chắc tướng game 2 bị nghĩa bằng kỹ năng, game 3 bị bằng giao tranh. Video Hu không có gờ. Để coi rồi. Người ta đánh ta. Quả là Video Hu đâu có gờ đâu. Không ai rồi cho beo mà. Quay quay á. Quay ra. Yeah, they can't get anything. It's a great ulti from Chris, but no one is there to Giờ follow it rất up. lại And as you đầu say, phải Chronicler, cơ again, it's rồi. T1 out Rồi đâu rồi. skirmishing Xong rồi, Weibo, nát rồi. who were in Quả that heo power quy position đúp coming into this cái fight, là it chết. felt like, but T1 just preempt the play. They press the go button, they find that engage, and they push Weibo out of there. And it's Keria and Owner grouping up and starting this off. And initially you see Quả là quay Weibo quấn tham quá. try and look for something here, but Keria with his charm Nó không có được đánh buys luôn á, mà so phải much cho time. đánh And rồi. the moment that Cái pha đó mà sao hits không bị that đẩy ra heat ta? on Weiwei, his fate is sealed. Không thấy không? Flashes over Có lại just to cái die pha to đó say bị it's đẩy actually rồi chứ. giving him the reset. And then this is the point where already as E. Weibo, you have this Không, E vô quay quay. like level 6 comp Ý là with nó trên đường bay vẫn đẩy được hết with mà. your ultimate, Đúng and rồi they ha. just don't get to Kỳ use vậy. it. Yeah, and that's just T1 really understanding their position in this game. They find the Wow. opportunity, they force the engage. It's Hay là one of lỗi the ta. really powerful things you Bắt can do ta. against comps like Không biết, Cannon chắc là do là đó là where cái you just get on this guy, you put him under pressure, you force Muse's ultimate in a situation that he doesn't want, just almost defensively, as they were able to there. And it just means that Weibo now Quýnh con losing này là that con của second Faker dragon. mà. This one's going to be an Ocean Soul Đúng rồi, gì của available, Faker. which would be pretty devastating, I think, for their chances. It would mean that the Shy is not going to be able to play through sides at all. Yeah, exactly. And on the other side, if there was some control here for Weibo, then they can utilize this Varus poke very expertly, right? You can play in that neutral effectively if you can get themselves some of these dragons. 4 of them would seem pretty good, but it also feels a little bit like a pipe dream at this stage. You have a look at the gold though, 300 still in advantage of Weibo. No first turret to go down just yet as the plates fall. Too many of them going over, but we're having a look at the amount of Drakes that have been stacked, and the fact that T1 once again have a bit of control on this map, I think, is the problem. They have been dominating the objective game all day. It has felt like Weibo rarely able to really get a foot in. It feels like at these critical objective fights, the setups from T1 have been better. They have been more prepared when these fights are going to break out. And you can see in the MasterCard lane economy snapshot. Once again, Zeus now is ahead, and that is going to be so tough. Dạ. Có chơi quá. Có chơi đó. Đa diêu đánh đi team á. Team nó lỏ. Vui vậy quá. Đánh combat mà lúc nào cũng còn mình cuối không à. Domestically, outside of finals, been so consistent in even when he is behind, generating value. Dạ, chấp Remember lên gà Jace kiếm. Gamer went like 0 and Chơi chấp giải kiếm vô răng thì mấy thằng kia nó lại ăn tiếng mạnh nhanh quá. Đẩy ở đầu mình. Để trên đầu mình. Giấy quá. Lethality Aatrox yet again, the only one who consistently hasn't success with this specific build. And for Weibo, this Herald to me is kind of a must win. You need to get that, need to break open the map. We'll see if they're able to get it done. And Weibo are going to have to count on their carries. Xiaohu, Light in a good spot here. Gia đình là đó. Xiaohu has been able to make it happen at many international tournaments. 4 gồm 3 nước nè. MSI titles for this guy, but Worlds thus far Ao trình nó has ha. not been as much about him as it has the others. And maybe this is the time now that he can step up on this Azir, on this Goku pick. Maybe can make that big play that can claw this series back for Weibo, because T1 are coming and they're looking for a fight. Yep, they're seeing what they can do. Ăn được sứ giả là không game luôn á. Đánh rồi. Faker có tài lèo, Faker Get through that way, but still, Weibo with the Shy on the flank angle. He has flash available, and now the teleport comes in behind him. Faker wanting to find his angle. Quay They John. don't get the knock up. A little bit of mistiming there from Weiwei. As the Quay round John. is going to reset. She heads
gets back into the pit. Weibo gonna have to start over. But still, Kira là Weibo dòng never góc rồi. actually move from mid lane over because these wards are actually Tôi đang dụ covering thôi. his move Em through the vòng red. 3 là He đẹp. can't actually get over there. He would get engaged on by Keria. He knew it. He read the play, but Weibo can't commit to the Herald without their AD carry being able Để to xuống ăn drive. vòng 3 dắt có thể lên At nè. the very least, though, Weibo do force Faker his TP, doesn't get to just push. Hy sinh đúng rồi. his heart's content towards that Làm được backside cái gì of the đâu map. mà không hy sinh. See if they want to continue trying to contest there, because it looks like T1 not Ăn really luôn. that interested in the Herald Weibo themselves, về. but Mấy very hạng chơi interested Lucian in ensuring that khó chịu Weibo quá. don't pick it up and looking for a fight angle if they do Đâu try. Việt Nam mình chơi cũng khó chịu mà. Sai rồi chết rồi. Không đánh được. Mấy Việt Nam mình chơi cũng khó chịu mà. Khó chịu cho người Việt Nam. Thì cũng khó chịu mà đúng không? Chơi Lucian không chết được luôn. Avoiding getting burst Nó down kiếm cái góc hay certainly lắm. going to be very, very strong. As Faker picks up this top wave closer to Herald, does make a lot of sense. We've got 1 second on this dragon. Is where T1 are going to put their attention. Crisp gets over the wall with Bao the lâu rồi T1 không biết được sao? magical journey. Năm 2017 giờ 2016. 6 năm rồi. 6 năm. Thua SSG phải không? Thua đó. À nhầm, phải gọi là đã 5 năm rồi. Đã trắng tay 5 năm rồi. Deep wards for him to TP to, so 2017 hay 2018 ta? will be very much so on Weibo's side of the fight. 18 này. Faker just going to backflip Đừng away có from thấy the với knock of 2018. So Weibo not going to find too much there. As Ona 17. Zayas just cleared 18 là out của his AG. control back in. 6 năm rồi. 18 là EDG với ai? 18 là của IG, còn 17 là của SSG, của Google. Tôi tưởng là Samsung trước. Samsung là 2017. Đúng rồi, đúng rồi. 2015, 16 là SSG. 18 là Faker ở nhà không ta? Grounded. Pretty safe now on that back line. Look at Keria though. It's so Ăn hard luôn for gồng Weibo rồi, to walk đúng up không? because Keria is on that side. Phải thiết. Chuyện hiển nhiên mà. Rồi, Chuyện hiển nhiên mà. Xong rồi. Bữa. Thôi, má không hết rồi. Xong rồi. Đời trai, Chiyohu, Nippy. Họ bảo anh tôi già. Anh tôi im lặng là đụng á, 3 giữa 4 thằng giết 2 đứa. Không chết luôn mà. Giết luôn 3 thằng luôn rồi. Má già rồi. Ben đâu? Không Ben nổi rồi. Quýnh đi tem combo mà gờ hụt hết luôn. Không, thằng người ta được bao nhiêu mình. Mấy thằng nó bẻ mấy thằng kia văng ra ngoài hết trơn rồi. Không làm gì hết rồi. Kè cây ra mà đẹp quá. Không à. One game from the World Championship. It's T1 one dragon from Seoul. And Keria gets spotted. Coi He gì says, đây "Great, nè. I'm gonna engage. Both your soul leaders are stacked Ờ. up. Keria goes right Nhưng mà mấy thằng kia bị bẻ miệng kia ra nó The lùa. Bard ulti comes through there. I Giết think it was Bi meant to gờ lại protect luôn. the Shy and Xiao, but it kind of backfired as it immuned the ulti coming through from the Shy. Nước lực. Find their mark, the anti-synergy. Really rough for Weibo here with their backs against the wall. They just don't find the angle, and that is soul point set up. A triple kill for Không biến gì Faker. Monacali, a champion that, of course, we knew he could play, but we hadn't seen this year just yet. Tell you what, it's Ủa gì đâu muốn không bạc. Không bạc. Phải nhìn thằng kia đánh. Thằng này là thằng nào ta? Thức nào ta? Biết. Má chia cái tên lại. T1 team. The man is the best. This guy has been around forever, and it is so impressive to see how well he is playing. Because I don't think you can make the argument that he has been the best performing mid laner individually. À, hắn là Sky hả? This year, you can make that argument. He has been tearing it up. He's been great in lane, has really been impressive in team. Thằng nào? Thằng hồi nãy tôi nói không là thằng dự bị á. Quanh Sky. Nó là cái Sky. Cái gì vậy? Đúng rồi. Nó kè ra đánh phải rồi. Xong rồi. Trời ơi. Trời ơi. Nó bỏ kìa. Cái lực. Đơn giản không? Mà chóc nhìn rồi cái cánh nó rồi. Đẹp quá. Thôi, xong rồi. Đổi view đi. Nâng cấp nâng cấp à. Desperately trying to get something going here, not going to be the case. He's not going to be allowed to because Faker wants
wants to keep his whole house alive as well, but it's not going to work out. He goes into the shroud. I don't know whether this is necessarily the fight that you want to take, but Xiaohu's going to turn up. Faker is going to get out. The Baron secured here for T1 on all 5 members as we tick just past 21 minutes. And as we take another look here, you see Cố lên. how ready Sắp T1 is. giờ nâng cúp. Already on their way. Thằng Lai á. Thằng Lai này nó hỗn. Spots. Uses his ultimate only Ghê á, cũng ghê á. Để coi đi né cái rìa. the stopwatch. And then that ultimate from Chris doesn't hit the mark. And how clean is that from Owner? I think it was a drive-by smite kill. Bay It's hàng này cute xong bay qua Wei hàng kia. going past the cannon, smites him down out of the air. Rất là Everyone đã. from T1, they are feeling it. They know Đừng có they are. Hào Trình đưa thằng GDG vô được. Game này căng chứ. Phải trách Honor. Đánh mất chính mình vào những ngày quan trọng. Trách thằng Honor thôi. Trách ai bây giờ? Từ trận tứ kết cho bây giờ Thì đó phải trách Honor thôi. Nó tìm một lối chơi mới này của nó thì trận ra nên đánh hay vãi. Phải trách. Trận bút bi đúng Hào Trình luôn. Nói rồi, phải trách Honor. Đánh mất chính mình vào những cái trận đấu quan trọng này. Tay bạn làm gì hở được. Nó ỉa lên đầu thằng kia đâu quýnh. Nó ăn sợp của năm đó nhưng mà coi không biết không có mạnh hơn. Không có dám nhìn luôn á. Nhìn có khác gì không dám coi luôn. Chết lên không chì gai không ai đam nổi luôn. Tem hàng nào cũng có đam thép hết chưa. Chết lên chị gai là trứng mẹ rồi xong rồi kìa. Cái cây giả kiếm là đủ đam rồi. Xong rồi. Ý là cái chì gai kìa. Nó đâu có thể chết nữa. Không có xong thì cũng gì mà. Để xịt thiệt luôn hả? Có nổ không chết. Kêu bạn đứng sao không bỏ. Hồi I will show them a world without What can they do to me that they don't know? Thiệt luôn hả? Time to crack Xong rồi. A shepherd with no flock is just an idiot with a stick. An ally has been slain. I was born in rage. The Marcia made you a criminal. cái này là T1 đánh đúng thực lực nè. Chung kết FCK là Genji nó cũng may mắn thôi. Không phải đâu, cái đó là nó vậy rồi. Nó giống như gan vậy đó. May mắn á, thằng Genji nó may mắn. May mắn gì liên tục vậy? Không. T1 Slayer. T1 á. Nhìn đi, đánh đúng thực lực. Yên Đông cũng bị đè ở nát. Không có cửa luôn. Không có cửa lặt luôn. Ly Ninh cũng vậy. Giờ Ly Ninh gặp thằng Genji đập thằng Genji với con luôn. Trước quen kết T1 mạnh hơn. Sau quen kết T1 lại yếu hơn. Đáng tiếc.
để cái bình máu nằm một chỗ. After 15 years in the dark, I was bleeding. Ồ, ông đi top hả? Gì hết ở đây không hay. Hết chưa? Thằng này là thuông liếm lon. Đang mừng. Thường liếm lon. Tên nhạy cảm. Mày mất xe. Nè. Đưa ra rồi. Lên cho Bảo, có tay đe Bảo. Đánh luôn á, tôi 6 rồi đó. Cái này tôi bị đây hả? Bị đây mà Bảo. Không sao. Nâng cấp. Nâng cấp chưa? Nâng cấp rồi. Nhanh chưa hả? Vô không biết có bị tới không ta? Ủa? Nó phụ đầu đâu rồi? Không đâu. Took prison for me to find liberation. Okay. Ori. Chết đó, cái này chết luôn rồi, tôi mới tử nè. Dạ em biết vậy, tôi mới tốt rồi. Team nó trên top hết luôn hay sao? I must show them there is more to life. Chào nó xíu. The mage shall inherit the earth. Thấy rồi, nó thấy rồi. Đó, đúng tôi. Nó khó à. Mất máu nhiều quá.
Ủa, thằng này xuất hiện hả? Ủa, tay hành đầu bây giờ hả? Cái sao mà ông bị nghiêng quá vậy? Nó lên top 2 lần rồi đó ông. Nó chạy, nó farm chim tiếp nữa nha. Mà nó vẫn còn trên top á. Vô đây. Chết. Má mời quá. Hôm nay em phải quýnh con Akali với mấy con kia thôi. Ủa, xung quanh tặc hả? Xung quanh tặc. Ủa tôi chết hết rồi. Xung quanh tặc. Mấy thằng kia Cạp. giờ không giờ. Cạp cái chết thôi. Đâu còn làm gì nhiều. Khả năng mạng mạnh. Lên gì ra? I had worse beatings in prison. Xuống boss nhiều mà tao thấy cái game này thấy trận nó từ từ. Quên ạ. But you gamble. No prison can hold me. Ra fit. Rồi nó có đồng hồ Bảo ơi. Gì cô Sena 8 mạng gì vậy? Găng nó rồi. I died many deaths in my Nó mạnh vậy.
Căn 2 trên đây luôn mà. Ừ. Đúng rồi, dạ kiếm hả? Châu quá ha, dạ kiếm mà dẫn châu hả? Ăn một lòng Sona này. No more kings, no more queens, no more maid seekers. It all ends now. Swine and sheep, that's all they are. Đá cho mai bị dí quá trời. Cút vừa. Game khó ta, team này sao á? Thằng AD thọt rồi. AD hai đâu đồ có, mà. game đâu có AD đâu. Có hàng support thôi, support I đâu. wrapped my neck in a noose. Nó mạnh lắm đó nha. Thôi chạy vào đây, chạy xuống, có tôi xuống. A maid seeker tried to test me once. Ủa con Lucian là gì chết vậy? Dốt vậy? Đây lê về đánh rồi bảo. How beautiful the world is without wars. Cộng thôi. Đây nè. Authority, then slit its throat. Tôi tưởng nó lát bảo. Conflict brings truth. Dùng chúng ai mà. Ôi, má nó mạnh quá. Cuốn nó kìa. They work their fingers to the bone, serving a king they'll never meet. We must show them there is more to life. Về death mid luôn. I'm a man. 'Without a country. Perhaps I'll take this one.
Ra luôn. Đứng dưới đi. Tôi cầm con Silas tôi làm đủ thứ chuyện hết trong dẫn hồn. Yeah. Cầm con Silas làm đủ thứ chuyện hết dẫn hồn. No time to lick wounds. Always hit the ground. Ui sao dốt mát quá. Then I'm gonna get back to the grind, you know. I always have to keep working hard, so I wish I can keep on showcasing the best performance and best result possible to my fans. Now let's hear from Tom, the interim head coach for T1. 월드 첫 우승입니다. 소감이 남다르실 것 같은데 How do you feel winning Worlds as an interim head coach the first year leading T1? You know, this year was not easy, but in the end, it's a happy ending. So right now it feels just surreal and amazing. Ôi kêu đủ đồ rồi. You and your coaching staff were working so hard because the drafting was the key point with you and Weibo. What did you focus on the most? We were, yeah, Weibo also had Annie. So we wanted to make sure that we can kind of be more thoroughly prepared for the matchup and compositions and draftings. Moving on to Roach, coach on the side of T1. Congratulations, Roach. When I was performing as a professional player or when I just joined T1 as a coach, I really wanted to, you know, be standing here once in a lifetime, and I finally made it. You know, we only have 7 people standing on stage at the moment, but not only us, but also Sky, our manager, our GM, all the staff on the side of T1 worked so hard and supported us. And also our fans, because of their support and love, we were able to make it happen. Is there anything you want to say to the T1 fans? I think we were able to end the year on a very good note. It's a big relief. But we will keep, you know, going on. We will keep challenging for another title. So I will look forward to your continuous support. Thank you very much, everyone. Since their first SKT legacy has been reignited, T1 will be your 2020. Hacker win vô địch mà mặc tính đó. Vỗ tay luôn. It took them 2 years
to win a title again. Spring 2021, this roster came up, they stomped the LCK, they stomped the playoffs, and then at MSI we started to see the cracks. And then last year at Worlds, but it wasn't the case. It took them one more year to take the lessons that they've learned in 2022. And so many had doubts after what had happened in the summer split. But you can see that joy on this team. And you can see the devastation on the side of Weibo as they look on. T1, they must feel like this is a long time coming. They had to work so incredibly hard to get here to this stage. Hả? Quay nhà Nam không? Sweeter that victory has to be after Wow. time and time Qua, and qua chơi time chiếu về. again. This T1 roster tasted the bitter defeat. They were the ones at the receiving end of these losses. It started to feel like they might never be able to do it. You can see as we head towards the trophy ceremony, the Summoners Cup, beautiful, crafted by Tiffany and Co. T1 finally hoist first 3, and now this team that so many adore will finally hoist the Summoners Cup. Dắt với cây vừa quả luôn. Nhúng. And they've waited for it. Last year, the story wasn't about them. This year it is. All the pent-up emotion for this team, all the disappointment, it's led to this. And what an incredible run. With 4 LPL teams remaining, T1 were the last team from any other region, let alone the LCK. They took down BLG 2-0. They swept LNG. They crumbled JDG's Golden Road. And now, here in the finals, another sweep, absolute domination against Weibo. There is no doubt who the greatest team in the world today is. You can see Faker especially looking on while his teammates are thì raising cờ anh the tỉnh cup thiệt chứ. as well. He's done it 3 times. This Ba is lần the rồi first bảo. time. And he'll Lần thứ hoist tư it rồi. for Đó, the đâu Ý Dương một cái một mình. I can't believe it. The GOAT has bookended his first deck. Má đang nâng cúp rồi chạy lên. 끝에 서 있던 사람은 항상 저입니다. Nhớ nó gánh đầu game dữ quá. Vô. Edit lỏ. Vỗ tay. Cười. 2023 리그 오브 레전드 월드 챔피언십 영광의 Vui quá, 우승팀은 Ờ. T1입니다. 축하드립니다. Hàng mà. Hàng nữa là con thấy vui rồi. MC này không đẹp nha. Hay. Đổi. Nhỏ kia mất tiêu rồi. Nhỏ không nhắc hơn. 메르세데스 벤츠 트로피 세레머니는요. 리그 오브 레전드 e스포츠 글로벌 총괄을 맡고 계시는 나즈 알레하타 총괄님, 라이엇 게임즈 딜런 사대자 CEO, 라이엇 게임즈 존 Mấy giám Ấn Độ hả? e스포츠 사장님과 함께하도록 하겠습니다. 큰 박수로 환영해 주시기 바랍니다. CEO hả? Còn cái bên là gì? e스포츠 사장님과 President. 함께하도록. Ông này là giám đốc, còn ông này là chủ tịch. 라이엇 게임즈 존 니덤님, Này là gì ta? e스포츠 Global 사장님과 Head gì ta? 함께하도록 Cái gì toàn 하겠습니다. cầu quá. 큰 박수로 환영해 주시기 바랍니다. Lên đó. Thank you so much, Heiji. Tổng giám đốc điều hành. T1, congratulations, our 2023 League of Legends World Champions. Hay quá. Your journey has been exceptional. Your legacy